우리 시작하기 전에 성경 한 구절 찾겠습니다. Và trước khi bắt đầu chúng ta sẽ cùng tìm một câu kinh thánh nha. 예, 이사야 43장입니다. Sách kinh thánh Ê-sai đoạn 43. 이사야 43장 Sách kinh thánh Ê-sai đoạn 43. 1절 말씀입니다. Câu 1 ạ. 야곱아 너를 창조하신 여호와께서 이제 말씀하시느니라. 이스라엘아 너를 조성하신 자가 이제 말씀하시느니라. Bây giờ Đức Giê-hô-va phán: hỡi Gia-cốp, đấng đã tạo dựng nên con, hỡi Israel, đấng đã tạo thành con phán: đừng sợ, vì ta đã cứu chuộc con, ta đã gọi đích danh con và con thuộc về ta. 예, 10절입니다. Câu 10 ạ. 나 여호와가 말하노라. 너희는 나의 증인 나의 종으로 택함을 입었나니. Ở trong này có nói ạ. Đức Giê-hô-va phán: các con là nhân chứng của ta và là đầy tớ ta đã chọn, để các con được biết và tin ta và hiểu rằng ta là đấng ấy. Chẳng có thần nào được tạo thành trước ta và cũng chẳng có thần nào sau ta nữa. 예, 오늘은 이스라엘이라는 나라의 역사를 좀 생각해 보도록 하겠습니다. Ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng suy nghĩ về lịch sử của một quốc gia mang tên là Israel ạ. 예, 성경을 기록한 사람들이 이스라엘 사람들이고요. Những người mà ghi chép lại sách kinh thánh đó chính là những người Israel ạ. 그리고 창세기 12장부터 Và bắt đầu từ sách Sáng Thế Ký đoạn 12 đổ đi ạ. 이스라엘이라는 나라의 역사가 기록되어 있습니다. Ở trong sách kinh thánh có ghi chép về lịch sử của quốc gia Israel ạ. 그래서 성경이 사실이라는 것을 확인할 때 Bởi vậy nên khi mà chúng ta kiểm tra rằng sách kinh thánh có phải là sự thật hay không, 이스라엘의 역사가 굉장히 중요합니다. thì lịch sử của Israel nằm một phần rất quan trọng ở trong này ạ. 예, 같이 기도하고 Chúng ta cùng 시작하겠습니다. cầu nguyện và bắt đầu ạ. 천지와 만물을 창조하신 하나님 Chúng 감사드립니다. con xin dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là đấng đã tạo dựng trời và đất. 또 한 주간 성경을 배울 수 있도록 기회를 주셔서 Chúng 감사드립니다. con cảm tạ Chúa vì Ngài đã ban cho chúng con một tuần này để học về sách kinh thánh. 오늘 이스라엘 나라의 역사를 살펴보면서 하나님이 살아계신 것을 알 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa giúp đỡ để ngày hôm nay khi xem xét về lịch sử của Israel, chúng con có thể nhận biết về sự tồn tại của Đức Chúa Trời. 예수님 이름으로 Chúng con 기도드렸습니다. thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 자, 여기 사무엘하 7장에 보면은 Ở trong sách Samuel 2, ở đây câu đoạn 7 có nói 예, 주께서 주의 백성 이스라엘을 세우사라고 했습니다. Ngài đã lập dân Israel làm dân của Ngài ạ. 예, 이스라엘은 하나님의 백성이에요. Israel là dân của Đức Chúa Trời ạ. 그리고 하나님의 증인이다. Và là nhân chứng của Đức Chúa Trời ạ. 예, 그 말은 하나님의 존재를 증거한다라는 뜻입니다. Điều đó có nghĩa là dân Israel là chứng nhân về sự tồn tại của Đức Chúa Trời ạ. 우리가 어제 너희 우상들은 소송을 일으키라 이런 말씀으로 성경을 살펴보았습니다. Ngày hôm qua chúng ta đã cùng học sách kinh thánh với nội dung câu kinh thánh đó là hãy trình bày vụ kiện của các ngươi, 예, 너희는 확실한 증거를 보이라. hãy đưa ra lý lẽ của các ngươi. 과연 누가 참된 신인지 Quả nhiên ạ, 알아보자라는 거죠. hãy tìm hiểu xem quả nhiên đâu mới là thần thực sự. 소송하자는 것은 재판하자는 거예요. Ở đây hãy trình bày vụ kiện, tức là hãy đưa ra một vụ kiện, hãy phân xử xem ạ. 재판할 때 필요한 것은 Khi mà phân xử thì cần có gì ạ? 확실한 증거가 필요한 Cần 겁니다. phải có chứng cứ rõ ràng ạ. 그리고 증인이 필요하죠. Và cái thứ hai đó chính là nhân chứng ạ. 그래서 이스라엘 민족은 Dân Israel ạ. 하나님을 증거하고 있는 겁니다. Dân Israel đang làm chứng về sự tồn tại của Chúa ạ. 아마 이스라엘이라는 나라 이름을 처음 들어보신 분도 계시기 때문에 Có lẽ rằng cũng có những quý vị ở đây lần đầu tiên nghe đến tên quốc gia Israel ạ. 네, 좀 설명을 좀 드릴게요. Nên là thầy sẽ giải thích một chút ạ. 자, 이런 사람들이 이스라엘 사람들이에요. Những người như thế này là những người Israel ạ. 네, 특별히 이스라엘 사람들이 믿는 종교가 유대교입니다. Đặc biệt ạ, tôn giáo những người Israel tin đó là Do Thái giáo ạ. 네, 유대교를 믿고 있는 사람들의 모습입니다. Đây là hình ảnh của những người tin vào Do Thái giáo ạ. 네, 그래서 이스라엘이라고도 하고요. Israel còn được gọi là đất nước Israel ạ. 유대인이라고도 하고 Hay đôi khi còn gọi họ là người Do Thái ạ. 또 히브리인이다라고도 이야기합니다. Đôi khi còn gọi là những người Hebrew ạ. 에스겔 38장에 보면은 Ở trong sách Kinh Thánh Ê-xê-chiên đoạn 38 ạ. 이 이스라엘 민족은 세상 중앙에 거하는 백성이다라고 돼 있어요. Ở trong này có giới thiệu dân Israel là dân nằm ở trung tâm của xứ ạ. 예.
2600년 전에 기록된 거예요. Sách Kinh Thánh này đã được ghi chép cách đây 2.600 năm trước ạ. 그때는 세상 중앙이 어딘지 몰라요. Hồi đó người ta vẫn chưa biết được rằng trung tâm của thế giới là nằm ở đâu ạ. 우리가 보고 있는 세계 지도 있죠. Chúng ta ngày nay thì có bản đồ thế giới đúng không ạ? 이 세계 지도는 1507년경에 처음 등장을 했습니다. Bản đồ thế giới này được xuất hiện lần đầu tiên vào năm 1507 cơ ạ. 예, 여기 보면은 한국도 없고 일본도 없어요. Ở đây còn chưa có Hàn Quốc hay Nhật Bản ạ. 예. 그런데 어쨌든 Tóm lại ạ, 이 세계 지도를 보면은 nhìn vào bản đồ thế giới ạ, 그 한 가운데 중앙에 이스라엘 땅이 있어요. thì chúng ta thấy được rằng ngay trung tâm của thế giới đó chính là đất của Israel ạ. 이스라엘이 여기 있거든요. Israel nằm ở đây ạ. 예, 이스라엘 왼쪽에 바다가 지중해라는 바다입니다. Phía biển bên trái của Israel được gọi là biển Địa Trung Hải ạ. 그러니까 세상 중앙에 있는 게 맞잖아요. Nên đúng thực sự là Israel nằm ở trung tâm của thế giới ạ. 베트남은 어디 있을까요? Việt Nam thì nằm ở hướng nào ạ? 예. 한국은 어디 있습니까? Hàn Quốc thì nằm ở hướng nào ạ? 예, 여기 있습니다. Nằm ở đây ạ. 자, 베트남하고도 관계가 좋아요. Và mối quan hệ 이스라엘. giữa Việt Nam và Israel cũng thân thiết ạ. 예, 아주 땅은 작습니다. 한 15분의 1 정도 베트남에. 그 Đất 정도. đai của Israel rất nhỏ, chỉ bằng 1/15 của Việt Nam thôi ạ. 예, 인구도 한 20분의 1 정도 될까요? Dân số cũng rất là nhỏ ạ. 예, 아니죠. 1,800만 명이니까 한 6분의 1 정도 되겠네요. Dân số của Israel chắc chỉ bằng 1/6 dân số của Việt 예, Nam thôi ạ. 그런데 돈은 엄청나게 잘 버는 민족. Tuy nhiên ạ, một điều đặc biệt là dân Israel này lại kiếm được rất nhiều tiền ạ. 예, 이게 이스라엘 유대인들에 관한 책들이에요. Đây là những cuốn sách liên quan đến người Israel ạ, những người Do Thái ạ. 유대인 관련된 책이 엄청 많습니다. Có rất nhiều những cuốn sách liên quan đến người Do Thái ạ. 베트남어로도 번역이 많이 되어 Và 있고요. cũng có rất nhiều cuốn sách được dịch ra bằng tiếng Việt ạ. 예, 성경은 Sách Kinh Thánh ạ. 유대인은 지혜와 지식이 있는 백성이다라고 Có 했습니다. nói ạ, dân Israel là một dân tộc khôn ngoan và hiểu biết ạ. 예, 세계 인구의 0.2%밖에 안 되는데 Dân số 유대인들이 Israel, dân số Do Thái ạ, chỉ chiếm 0,2% dân số ở trên thế giới ạ. 왜 천재들이 많은가? Nhưng mà tại vì sao họ lại có nhiều thiên tài như vậy ạ? 노벨상 수상자의 30%가 유대인이에요. 30% số người lãnh giải thưởng Nobel ở trên thế giới lại là những người Do Thái ạ. 예, 노벨상 들어보셨습니까? Mọi người đã bao giờ nghe đến giải thưởng Nobel chưa ạ? 이게 경제, 의학, 물리, 화학 여러 가지 학문 분야에 공을 세운 사람에게 주는 상이거든요. Giải thưởng Nobel là giải thưởng dành cho những người giỏi nhất ở trong cái lĩnh vực như là kinh tế, y học, vật lý hay là hóa học ạ. 예, 올림픽으로 말하면 Hay nói ví như Olympic ạ, 금메달이에요, 금메달. thì tức là đạt được huy chương vàng của Olympic ạ. 2016년에 Vào năm 2016 ạ, 브라질에서 올림픽 열렸는데요. ở tại Brazil đã đăng cai Olympic đúng không ạ? 자, 이분이 사격 선수입니다. Và vị này chính là cái cầu thủ bắn súng đúng không ạ? 금메달을 떴어요. Và lúc đó thì cầu thủ này đã giành được huy chương vàng đúng không ạ? 그냥 집에서 추리닝 입고 나와가지고 쐈는데 Chỉ là mặc một cái bộ quần áo giống như là bộ quần áo nỉ ở nhà đi ra bắn cái là giành huy chương vàng ạ. 금메달은 Thưa mọi người, huy chương vàng ạ. 엄청난 결과예요. Huy chương vàng là một kết quả rất đáng kinh ngạc đấy ạ. 네. 그러니까 베트남에서 사격 1등 해야지만 이 경기에 나갈 수 있죠. Tức là người này phải là cái người bắn giỏi nhất ở Việt Nam thì mới được đại diện cho Việt Nam tham gia kỳ Olympic này đúng 전 không ạ? 세계에서 1등들이 다 모였어요. Bởi vì là tất cả những người tham gia ở kỳ Olympic đều là những người giỏi nhất ở những quốc gia đó ạ. 거기서 1등하는 거예요. Nhưng mà ở đây vị này lại giành giải nhất trong số những người giỏi nhất ạ. 노벨상은 Giải thưởng Nobel cũng vậy ạ. 가장 똑똑한 사람에게 주는 거죠. Giải thưởng Nobel sẽ chỉ dành cho cái người thông minh nhất trên thế giới về lĩnh vực đó thôi ạ. 그럼 세계 1등이란 얘기예요. Có nghĩa là người đó là người giỏi nhất thế giới ạ. 우리 반에서 1등하는 거 쉬워요, 안 Cái 쉬워요? việc mà chúng ta giỏi nhất ở trong lớp ạ là dễ hay khó ạ? 어렵죠. Khó đúng không ạ? 호치민에서 1등하는 거. Hay là nếu như mà đứng nhất ở thành phố Hồ Chí Minh thì sao ạ? 베트남에서 1등. Mà đứng nhất ở Việt Nam thì thế nào ạ? 동남아시아에서 1등. Mà đứng nhất ở Đông Nam Á thì sao ạ? 아시아에서 1등. Đứng nhất ở ở châu Á thì sao ạ? 전 세계 1등. Nhưng mà đứng nhất ở trên toàn cầu thì thế nào ạ? 이건 보통 일이 아니에요. Đây không phải là chuyện thông thường đâu ạ. 베트남에도 노벨상이 하나 있습니다. Ở Việt Nam cũng đã từng nhận được một giải thưởng Nobel ạ.
1973년에 Vào năm 1973, 이분이 노벨 평화상을 수상하셨거든요. vị này đã nhận được giải thưởng Nobel à? 예. 한국에도 노벨 평화상 하나, Ở 그리고- Hàn Quốc cũng đã từng nhận được giải thưởng Nobel về hòa bình một lần ạ. 또 작년에 노벨 문학상 하나에서 2개. Và năm ngoái thì nhận được thêm một giải thưởng Nobel về văn học nữa, là tổng cộng Hàn Quốc chỉ được 2 giải thưởng thôi ạ. Từ 노벨 trước tới giờ 과학상은 못 탔어요. chưa bao giờ nhận được giải thưởng về mặt khoa học về Nobel ạ. 그러니까 베트남도 한국도 똑똑한 사람 많잖아요. Ở Việt Nam hay là ở Hàn Quốc cũng có rất nhiều người giỏi và thông minh đúng không ạ? 그런데 이 상을 타긴 어려운 겁니다. Tuy nhiên để đạt được giải thưởng Nobel là điều vô cùng khó ạ. 예, 그런데 어째서 Nhưng mà làm thế nào ạ? 유대인이 이렇게 똑똑할까? Làm sao mà những người Do Thái họ lại thông minh và đạt được nhiều giải thưởng Nobel như vậy ạ? 보통 요즘에는 어떤 사람들이 공부를 잘해요? Dạo gần đây những người như thế nào mới được học giỏi, mới học giỏi ạ? 막 좀 가난한 사람들이 공부 잘합니까? 아니면 조금 여유가 있고 많이 배울 수 있는 그런 사람들이 공부를 잘합니까? Thường thì những người nghèo và không có điều kiện để học tập sẽ học giỏi, tỷ lệ học giỏi nhiều hơn, hay là những người mà có điều kiện tiếp xúc với thầy cô giỏi và những cái tài liệu giỏi thì học giỏi nhiều hơn ạ? 요즘 한국에서는 Dạo gần đây như ở bên Hàn Quốc ạ, 조금 이제 돈이 있는 사람들이 공부 잘해요. thường thì những người mà có tiền, có điều kiện ạ, thì họ học giỏi hơn ạ. 왜냐면 막 선생님들을 막 사가지고 Tại vì họ có thể tiếp xúc với rất là nhiều giáo viên giỏi ạ, 공부를 하기 때문에 và họ học ạ từ những người đó ạ. 그런데 유대인들은 Nhưng mà những người Do Thái ạ, 평안한 가운데 잘 된 게 아니에요. mình phải xét xem một yếu tố, đó là họ chưa bao giờ được học hành hay được làm lớn lên ở trong một cái hoàn cảnh bình an ạ. 그 유대인들의 역사를 보면 Nếu như chúng ta nhìn vào trong lịch sử của những người Do Thái ạ, 피해 역사예요. 피해 đó là 역사. lịch sử của những dòng máu tuôn đổ ạ. 계속 학살을 당하고 Dân Do Thái đã liên tục bị thảm sát ạ, 쫓겨나고 bị đuổi đi ạ, 어렵게 살았거든요. đã sống rất là khó khăn ạ. 그런데 너무 결과가 Nhưng mà 좋았습니다. làm thế nào mà họ lại có cái kết quả tuyệt vời như vậy ạ? 예, 노벨상 수상자의 23%가 유대인이다. 23% những người đạt giải Nobel đều là những người Do Thái. 미국 아이비리그 대학 교수의 20%가 유대인이다. Và 20% top những trường đại học giỏi nhất ở Mỹ đều là những người Do Thái ạ. 부자들의 상당수도 유대인인데요. Và phần lớn số người giàu cũng là những người Do Thái ạ. 미국에서 가장 좋은 학교 8개가 있습니다. Ở 공부 bên 중에. Mỹ ạ, có 8 ngôi trường đại học được đánh giá là 8 trường đại học giỏi nhất và tốt nhất ạ. 좋은 학교로 들어가기 어렵죠. Để mà vào những cái trường đại học tốt và giỏi thì rất khó đúng không ạ? 그렇죠. Đúng không ạ? 근데 이 학교 학생들의 30%가 평균 30%가 유대인들이고요. Tuy nhiên, bình quân 30% số sinh viên theo học của 8 trường đại học nổi tiếng nhất này lại là những người Do Thái ạ. 교수 중에 Và trong số 교수 중에 các giáo sư của những trường đại học này, 20%가 유대인이에요. 20% là gốc Do Thái ạ. 이게 이제 베트남에서 아주 유명한 학교입니다. Đây theo thầy được biết là những ngôi trường đại học nổi tiếng ở Việt Nam ạ. 그죠? Đúng không ạ? 우리 하여튼 여기에 다니는 사람들은 보통 낀족이에요. 낀족. Nói chung ạ, đại đa số những người mà theo học những cái trường giỏi top đầu này đều là dân tộc Kinh ạ. 그죠? Đúng ạ. 유대인들은요. Nhưng mà những người Do Thái ạ, 미국에서 2%밖에 안 되는 소수 민족입니다. họ chỉ giống như dân tộc thiểu số ở Mỹ thôi ạ, bởi vì họ chỉ chiếm 2% dân số trong dân số Mỹ thôi ạ. 미국에 한 3억 정도의 인구가 있는데 Mỹ thì có khoảng 300 triệu người ạ. 그 중에 2%가 유대인이에요. Và trong số đó 2% là những người Do Thái 그러니까 ạ. 유대인들은 소수 민족이거든요. Thì tính ra những người Do Thái ở đây chỉ là dân tộc thiểu số ở Mỹ thôi 거기 ạ. 한국 사람도 소수 민족이에요. Mà 미국에서는. người Hàn Quốc ở bên Mỹ cũng chỉ là như dân tộc thiểu số thôi ạ. 우리 베트남에 54개의 민족이 있습니다. Như ở Việt Nam của mình thì có 54 dân tộc thiểu số đúng không ạ? 90%는 낀족이고 Và 90% là dân tộc Kinh đúng không ạ? 예? 그리고 나머지 10% 이제 여러 가지 민족이 있는데 Còn lại 10% là những dân tộc thiểu số khác ạ. 그 중에 2%가 따이 민족이에요. Và trong số này, dân tộc Tày là chiếm 2% dân số của Việt Nam ạ. 근데 베트남의 소수 민족은 Dân tộc thiểu số của Việt Nam ạ, 주류 민족이 아닙니다. không phải là một dân tộc là nắm những cái chủ quyền, chủ lực đúng không ạ? 시골에서 따로 모여서 사는 대부분 그렇죠. Đại đa số là sẽ sống theo một nhóm ở dưới quê đúng không ạ? 자, 여기 이 좋은 대학에 30%가 유대인 학생들이라고 했는데 Như ở đấy đã có được học thông tin là 30% số sinh viên của những trường đại học top đầu này lại là những người Do Thái à? 베트남에 적용을 해보면 Vậy thì chúng ta áp dụng sang Việt Nam thì nó sẽ là như thế nào ạ?
이 좋은 학교들 Tức là những cái trường đại học top đầu ở Việt Nam này, 여기에 30% 학생이 따이 민족이다 다. 30% học sinh, sinh viên theo học ở đây đều là những người dân tộc Tày ạ. 말도 안 되잖아요. Đó là một điều rất khó tin đúng không ạ? 그렇게 될 수가 없죠. Không thể nào mà đạt được một cái con số như vậy đúng không ạ? 이해가 안 됐죠. Mọi người không hiểu đúng không ạ? 다시 한번 설명드릴게요. Thầy giải thích lại lần nữa. 자, 이게 다 유대인들 기업이에요. Ở đây đều là những cái doanh nghiệp của người Do Thái ạ. 네. 자, 우리가 즐겨 먹는 음식들 기업도 있고. Cũng có những cái doanh nghiệp công ty mà chúng ta đang ăn uống hàng ngày ạ. 이 다산이도 유대인 기업이에요. Dasani này cũng là công ty của người Do Thái đấy ạ. 아쿠아피나도 유대인 기업이에요. Aquavina cũng là công ty của người Do Thái ạ. 회사가 유대인이 만든 회사라고요. Công ty sản xuất ra là công ty của người Do Thái ạ. 다 유대인 회사입니다. Đều là công ty của người Do Thái ạ. 야, 저기 이스라엘 국기 그려져 있죠? Ở đây có vẽ quốc kỳ của Israel đúng không ạ? 여기 이스라엘 기업들이니까 사지 말자 이렇게 운동하는 거예요. Ở đây là một cái cuộc vận động hành lang, đó là chúng ta đừng mua những cái sản phẩm này của người Do Thái. 여러분들 애플 좋아하시죠? Mọi người có thích Apple không ạ? 그 iPhone không 베트남 ạ? 때문에 아이폰 장사가 잘 돼요. Thầy nghĩ là chắc nhờ Việt Nam mà cái công ty iPhone này thịnh hành lên ạ. 애플은 유대인이 설립한 회사예요. Nhưng mà mọi người phải biết được rằng công ty Apple cũng là do người 지금도 Do Thái ạ. 유대인이 경영하고 있습니다. Và hiện nay cũng do giám đốc người Do Thái kinh doanh ạ. 마이크로소프트를 만든 빌 게이츠도 Hay kể 유대인이고요. cả Bill Gates, người đã sáng lập ra Microsoft cũng là người Do Thái 이 ạ. 사람은 미국에서 가장 큰 부자죠. Người này là người giàu có nhất ở Mỹ đúng không ạ? 그리고 유럽에서 가장 큰 부자도 유대인이고요. Và kể cả người giàu có nhất ở châu Âu cũng là người Do Thái ạ. 페이스북 자주 쓰시죠? Mọi người thường xuyên sử dụng Facebook đúng không ạ? 유대인이 만든 거예요. Là người Do Thái đã sáng lập đấy ạ. 구글, Google 또 유튜브. hay là YouTube ạ? 우리가 유대인이 만든 기업을 잘 이용하고 Chúng 있어요. ta đang sử dụng thường xuyên những cái công ty do người Do Thái làm ra đấy ạ. 미국에 있는 유명한 미디어 회사들, Những cái công ty media truyền hình của Mỹ nổi tiếng ạ. 언론사들 Những cái công ty về ngôn luận ạ. 여기 있는 건 다 유대인 겁니다. Tất cả những cái công ty ở đây đều là của người Do Thái ạ. 영화, 필름도 Hay 마찬가지고. là kể cả những cái kênh làm phim ạ. 그러니까 Những nhà làm phim. 유명한 건 다 유대인이 갖고 있는데 Những cái hãng làm phim này hay là những cái công ty nổi tiếng ạ đều là của người Do Thái ạ. 이게 말이 안 되는 거예요. Điều này là một điều rất khó tin ạ. 어떻게 미국에서 Làm thế nào mà ở một đất nước như Mỹ ạ, 2%밖에 안 되는 유대인들이 dân số Do Thái chỉ chiếm có 2% ạ, 미국의 중요한 경제 산업을 쥐고 있느냐? mà lại đang nắm chủ quyền điều khiển những ngành công nghiệp chủ đạo của Mỹ ạ? 베트남으로 적용하면 이런 거예요. Áp dụng sang Việt Nam thì nó giống như thế này ạ. 2%의 따이 민족이 2% dân tộc Tày ở Việt Nam 베트남을 움직인다. lại đang điều khiển chính Việt Nam ạ. 이건 말도 안 되죠. Đây là một điều rất khó tin 어떻게 ạ. 그럴 수 있어요? Làm thế nào mà có thể đạt được điều này ạ? 이게 베트남의 10대 기업이에요. Đây là 10 tập đoàn lớn nhất ở Việt Nam ạ. 네, 베트남의 10대 기업. Đây là 10 tập đoàn lớn nhất ở Việt Nam ạ. 당연히 이 회사를 움직이고 있는 사람들은 낀족이죠. Và đương nhiên những người đang điều khiển những tập đoàn này là người dân tộc Kinh đúng không ạ? 그런데 만약에 2%의 따이 민족들이 이 기업을 다 갖고 있다. Tuy nhiên nếu như 2% dân tộc Tày của Việt Nam lại đang nắm quyền của tất cả những cái 10 doanh nghiệp này thì như thế nào ạ? 그런 상상도 안 되잖아요. 그죠? Chúng ta không thể tưởng tượng nổi điều này đúng không ạ? 여기 따이 민족 있어요? Ở đây có ai dân tộc Tày không ạ? 따이 형제님은 뭐예요? Người em Tài là dân tộc gì ạ? 낀족이요? Kinh à? 이름이 따인데. Tên là Tài mà dân tộc Kinh à? 하여튼 지금 그렇게 그런 상황이라는 거예요. 이 이스라엘은 어째서 이렇게 똑똑하고 nói 돈이 chung 많을까? làm sao mà những người Do Thái họ lại thông minh và có nhiều tiền như vậy ạ? 성경을 배우면 그것을 알 수가 있습니다. Và nếu như chúng ta học Kinh Thánh, chúng ta có thể biết được câu trả lời ạ. 하나님이 이스라엘 선택하셨는데요. Có lý do mà Đức Chúa Trời lựa chọn dân tộc Israel ạ. 이유가 Có 있습니다. lý do ạ. 이 성경을 기록하고 보존하기 위해서 이스라엘 Thứ 선택하셨습니다. nhất, Đức Chúa Trời lựa chọn dân Israel, đó chính là để cho dân Israel ghi chép và bảo tồn sách Kinh Thánh ạ. 또 하나님을 증거하기 위해서. Và cái thứ hai, đó chính là để làm chứng về sự tồn tại của Đức 그리고 Chúa Trời ạ. 이스라엘은 큰 민족이 아니에요. Và dân Israel không phải là một dân tộc to lớn ạ. 작은 민족이기 때문에 선택하신 겁니다. Mà dân tộc Israel là một dân tộc rất nhỏ bé. Và đó cũng chính là lý do mà Đức Chúa Trời lựa chọn dân tộc Israel ạ. 작은 민족이 큰 일을 하면 Vì sao ạ? Vì nếu như một dân tộc nhỏ bé mà có thể làm một việc vĩ đại ạ, 사람들이 놀라겠죠? thì người ta sẽ rất kinh ngạc đúng không 그러면 ạ? 하나님이 계신 것을 증거할 수 Và 있거든요. điều đó có thể minh chứng về sự tồn tại của Đức Chúa Trời ạ.
그리고 예수님을 보내시기 위해서 이스라엘 Và 선택하셨습니다. lý do nữa mà Đức Chúa Trời lựa chọn dân Israel đó chính là để Đức Chúa Giêsu được đến 그리고 우리에게 교훈을 주고 계시고 이스라엘 통해서 Và thông qua Israel, Đức Chúa Trời muốn cho chúng ta bài học 자, 첫째는 하나님의 말씀을 유대인이 맡았다. Như Kinh Thánh có nói, trước hết người Do Thái được ủy thác lời của Đức Chúa Trời. 다 읽어주세요. Vậy thì làm người Do Thái có ích lợi gì không? Hay sự cắt bì có giá trị gì? Ích lợi đủ mọi mặt. Trước hết người Do Thái được ủy thác lời của Đức Chúa Trời. 자, 이 성경은 3,500년 전부터 1,900년 전까지 1,600년간 기록이 됐습니다. Như mọi người đã biết, Sách Kinh Thánh đã được ghi chép cách đây 3.500 năm trước và được hoàn tất cách đây 1.900 năm trước 한 권의 책이 아니고요. Sách Kinh Thánh thì không phải là chỉ một cuốn 여기 66권입니다. Sách Kinh Thánh này là gộp tổng của 66 cuốn 이것을 40여 명의 기자들이 성경을 기록했어요. Và Sách Kinh Thánh này được ghi chép bởi 40 ký giả. 네. 그래서 이제 대통령이 연설을 하면 Giống như khi mà Tổng thống phát biểu 기자들이 그것을 받아 적잖아요. thì các ký giả sẽ ghi chép lại những nội dung đó đúng không ạ? 기자들은 있는 그대로 적어야 됩니다. Và các ký giả sẽ phải ghi chép đúng theo những nội dung mà Tổng thống phát biểu 그래서 성경의 기자들, 40명의 기자들은요. Và 40 ký giả ghi chép lại sách Kinh Thánh 하나님께 받아서 말한 거예요. cũng là ghi chép lại lời của Đức Chúa Trời phán ra và ghi chép lại y nguyên như vậy 먼저 알 것은 경의 모든 예언은 사사로이 풀 것이 아니니. Trước hết, anh em phải hiểu rằng không có lời tiên tri nào trong Kinh Thánh được giải thích theo ý riêng của một người nào, vì không có lời tiên tri nào đến bởi ý người, nhưng người ta được Đức Thánh Linh cảm thúc nói ra từ Đức Chúa Trời. 네. 먼저 알아야 될 것. Điều đầu tiên mà mình phải biết 네. 아주 기초적인 중요하다는 거예요. cái rất cơ bản và cái rất quan trọng ở đây 성경은 đó là 사람들이 자기 생각과 뜻으로 적은 게 아니다. sách Kinh Thánh không phải được ghi chép dựa trên suy nghĩ của con người 하나님께 받아서 적은 거예요. mà con người chỉ nghe lời phán của Đức Chúa Trời và ghi chép lại mà thôi 예레미야서를 보면은 Ở trong sách Kinh Thánh Giê-rê-mi, 하나님이 예레미야에게 이렇게 말씀하십니다. Đức Chúa Trời đã phán với Giê-rê-mi như thế này 내가 내게 이른 모든 말을 책에 기록하라. Hãy chép mọi lời ta đã phán với con vào một cuộn sách. 호세아에게도 Kể cả Đức Chúa Trời cũng phán với Ô-sê rằng 호세아에게 임한 여호와의 말씀이라. đây là lời Đức Giê-hô-va phán với Ô-sê. 아모스가 이스라엘에 대하여 받은 말씀이라. Lời của A-mốt nói về những điều mình thấy liên quan đến dân Israel. 내가 듣고도 깨닫지 못한지라. Ở đây có nói tôi nghe nhưng không hiểu 다니엘이라는 사람은 다니엘서는 예언이 많이 기록이 돼 있어요. Một người là Daniel ghi chép sách Daniel và trong sách Daniel thì có rất nhiều nội dung liên quan đến những lời tiên tri 그러니까 예언이니까 미래의 일이잖아요. Vì đây là những lời tiên tri nên nó chưa xảy ra, nó là những chuyện tương lai 하나님이 불러주셨는데 Đức Chúa Trời đã phán cho 들어도 모르겠는 거예요. Nhưng mà Daniel nghe cũng không hiểu 그러니까 하나님이 말씀하십니다. Và Đức Chúa Trời có phán rằng 예, 다니엘아 갈지어다. hỡi Daniel đừng lo nghĩ gì. 걱정하지 말라는 거예요. Ở đây Đức Chúa Trời nói là đừng có lo, 너는 그냥 적어라. con chỉ cần ghi vào là được. 몰라도 된다. Không cần biết cũng được, chỉ cần ghi thôi. 이건 마지막 때 일어날 일이야. Bởi vì đây là những việc sẽ xảy ra vào thời kỳ cuối cùng. 예, 그래서 받아 적은 거예요. Bởi vậy nên Daniel đã ghi chép lại 그래서 모든 성경은 하나님의 감동으로 된 것이다. Cả Kinh Thánh đều được Đức Chúa Trời cảm thúc. 그래서 여호와의 책이다 말하는 Bởi 거예요. vậy nên sách Kinh Thánh được gọi là sách của Đức Giê-hô-va. 자, 여기 할머니가요. Ví dụ như ở đây có một cụ bà, 딸이 보고 싶었어요. bà rất nhớ con gái 근데 이제 딸이 외국에서 일하고 있습니다. Bởi vì con gái thì đang đi làm ở 이 xa nhà, ở 할머니가 nước ngoài 글을 몰라요. 못 써요. Bà cụ này thì không biết chữ 그래서 손자를 불러서 Nên bà cụ này có gọi cháu đến 야, 엄마한테 편지 쓰자. nhờ cháu là viết hộ bà cái thư cho con gái 누구누구야 잘 지내니? Con gái của mẹ, con khỏe không? 잘 지내니? Con khỏe không con? 엄마는 잘 지내고 있다. Mẹ thì vẫn đang không khỏe. 이렇게 불러줬단 말이에요. Rồi giờ bà nói như vậy, cháu viết lại 그래서 이제 손자가 이렇게 썼어요. Cháu đã viết lại theo như bà nói 엄마가 받았습니다. Rồi sau đó là cái người con gái này ở nước ngoài đã nhận được thư của mẹ 글씨는 Chữ 아들 글씨야. thì chữ của thằng bé 근데 내용은 Nhưng mà nội dung 엄마의 편지예요. là nội dung của mẹ mình 그죠? Đúng không ạ? 성경도 마찬가지입니다. Sách Kinh Thánh cũng vậy 사람이 썼습니다. Mặc dù là con người ghi chép lại 그런데 그 내용은 Nhưng mà nội dung này 하나님이 주신 내용이다. là nội dung mà Đức Chúa Trời ban cho 그러니까 이 편지 누구 편지예요? Bởi vậy nên thực tế bức thư này là bức thư của ai
이 편지 누구 편지? Bức thư của bà hay của cháu à? 이 Bức 편지, thư 이 của bà 편지, hay 이 của 편지. cháu? Bà thư này ạ, chứ không phải thư này ạ. 누구 편지? Thư của ai ạ? 할머니 편지. Thư của bà. 그럼 이거는요? Thế còn cái này của ai ạ? 이 책은 Sách của ai ạ? 예, 하나님의 Sách của 책이라고요. Đức Chúa Trời ạ. 그래서 이 역할을 하기 위해서 Để đóng được vai trò này ạ, 이스라엘을 택하신 겁니다. Đức Chúa Trời đã lựa chọn dân tộc Israel ạ. 자, 책은요, 수준을 보면 저자의 수준을 알 수 있어요. Nhìn vào nội dung của một cuốn sách, chúng ta có thể biết được cái mức độ học vấn của người viết ạ. 초등학생이 쓴 일기하고 Ví dụ giữa một cái nhật ký của một đứa học sinh cấp 1 ạ 교수님이 쓴 논문하고 và một cái luận văn do một giáo sư viết ạ. 예, 우리 보면 알 수 있죠. Chúng ta nhìn vào một cái là chúng ta có thể biết được trình độ đúng 수준 không ạ? 차이가 날 Chúng ta 겁니다. có thể thấy được cái sự chênh lệch trình độ ạ. 사람이 쓴 책하고 Vậy thì giữa sách mà con người ghi chép ạ 예, 신이 쓴 책하고 và sách của thần ghi chép ạ 다르겠죠. thì nó sẽ khác nhau đúng không ạ? 자, 성경을 쓰는 법칙이 있습니다. Có cái quy tắc để những người Israel viết sách kinh thánh ạ. 예, 몇 가지만 보면요. Chúng ta sẽ chỉ cần nhìn một vài yếu tố thôi ạ. 하나님이라는 글자가 나오면 목욕을 해야 됩니다. Mỗi khi xuất hiện từ Đức Chúa Trời thì người ghi chép sách kinh thánh đó sẽ phải đi tắm ạ. 그래서 이 성경을 과거에는 계속 베껴 썼거든요. Ngày xưa thì họ liên tục sao chép lại sách kinh thánh ạ. 두 명이 보는 앞에서 철저하게 베껴 썼습니다. Khi mà họ sao chép thì sẽ phải dưới sự chứng giám của hai người đứng hai bên ạ. 예. 그래서 성경이 철저하게 보존된 거예요. Bởi vậy nên sách kinh thánh mới có thể được bảo tồn một cách rất triệt để ạ. 성경을 쓰는 그 장소에 보면요, 목욕탕이 있습니다. Bởi vậy nên ở những địa điểm mà sao chép sách kinh thánh thì ở bên cạnh sẽ có một cái bể tắm ạ. 예. 하나님이라는 글자가 나오면 목욕을 하고 Mỗi khi mà xuất hiện từ Đức Chúa Trời thì họ sẽ phải đi tắm ạ 써야 돼. và viết lại ạ. 근데 하나님이라는 글자가 얼마나 많이 나오는지 Nhưng mà ở trong sách kinh thánh có xuất hiện bao nhiêu từ Đức Chúa Trời đấy ạ? 구약 성경에만 10,000번 가까이 Ở 나옵니다. trong sách kinh thánh Cựu Ước tính riêng thôi đã có khoảng 10.000 từ Đức Chúa Trời rồi ạ. 그럼 10,000번을 목욕해야 돼요. Vậy thì tức là họ sẽ phải tắm 10.000 lần ạ. 여러분 목욕 하루에 몇 번 Mỗi ngày 하세요? mọi người tắm mấy lần ạ? 하루에 몇 번 하세요? Mọi người tắm mấy lần một ngày ạ? 두원 형제님은 한 3번 할 거고 Người anh em Tuấn thì chắc tắm 3 lần ngày ạ. 한 번도 안 하시는 분도 있고 Cũng có những vị chắc cả ngày không tắm lần nào ạ. 하루에 한 번 샤워하면 Nếu như ví dụ một ngày mình tắm một lần thôi ạ, 1년이면 365번이에요. thì tức là một năm mình chỉ tắm được 365 lần thôi ạ. 그럼 3년이면 1000번이라고. Thế thì 3 năm tức là 1.000 lần ạ. 30년 되면 30 năm ạ, 10,000번이에요. là được 10.000 lần ạ. 이 성경을 한번 쓰려면은 Tức là để viết được một cuốn kinh thánh này ạ, 30년치 목욕을 해야 nên 돼요. phải tắm một cái lượng là 30 năm luôn ạ. 그러니까 이거 얼마나 정성을 들여서 썼는지 Bởi vậy 몰라요. nên mọi người phải biết được rằng sách kinh thánh được sao chép bởi một cái sự thành tâm nhiều như thế nào ạ. 그래서 과거에 있는 성경은 Bởi vậy nên sách kinh thánh ở trong quá khứ ạ, 너무나 잘 보존이 되어 왔어요. nó được bảo tồn rất tốt ạ. 철저하게 계산을 하고 Bởi vì người ta 관리했기 tính, 때문에 bởi vì người ta quản lý và bảo tồn nó một cách rất triệt để ạ. 옛날 성경이요. 계속 발견이 됩니다. Ngày nay người ta liên tục phát hiện ra những cuốn kinh thánh của ngày xưa ạ. 지금 이렇게 종이로 잘 인쇄된 성경을 우리가 보잖아요. Ngày nay thì chúng ta đang có thể đọc sách kinh thánh được in bằng giấy ạ. 과거에는 종이가 없었어요. Tuy nhiên ngày xưa thì chưa có giấy ạ. 이 종이는 2세기경에 중국에서부터 개발이 됐거든요. Giấy này mới được phát minh vào khoảng thế kỷ thứ 2 bởi Trung Quốc ạ. 종이가 없을 때는 어떻게 해요? Vậy thì cái thời mà chưa có giấy thì làm thế nào ạ? 파피루스라고 하는 종이를 식물을 얇게 펴가지고 종이 만들고 Họ đã phải sử dụng một cái loại cây gọi là cây cói ạ và rát mỏng nó ra để làm một cái vật liệu giống như giấy viết ạ. 여기 이제 파피루스거든요. Cái này là cây cói ạ. 예, 이렇게 Người ta sẽ rát mỏng nó ra như thế này. 지금도 이렇게 만들어요. Và bây giờ người ta vẫn đang giữ cái sự sản xuất cổ điển này ạ. 박물관에서 그렇죠? Người ta bảo quản ở viện bảo tàng ạ. 그리고 동물의 가죽을 벗겨서 Và người ta còn sử dụng da của động vật ạ. 거기다가 이제 기록을 한 겁니다. Rồi ghi chép ở trên đó ạ. 이거는 동물의 가죽에다 쓴 거는 거의 뭐 한 2000년 전이죠. Cái việc mà ghi chép ở trên một cái văn bản mà được làm trên da thú thì tức là nó đã có niên đại cách đây khoảng 2.000 năm trước ạ. 이런 거를 뭐 불에 탄 성경이 발견되기도 하고 Đây là một bản sao kinh thánh mà người ta đã phát hiện khi nó đã bị cháy ạ. 이 내용을 이제 펴서 보잖아요. Và người ta có thể sử dụng công nghệ máy tính mở ra và xem nội dung ở bên trong. 우리가 보는 성경하고 내용이 똑같다는 Và 거예요. khi đối chiếu thì người ta thấy rằng nội dung ở trong này giống hệt sách kinh thánh mà ngày nay chúng ta đang đọc ạ. 예. 사해 사본이 발견이 Và 됐습니다. người ta đã phát hiện ra một cuốn bản sao kinh thánh biển chết ạ. 사해 사본의 발견.
phát hiện bản sao kinh thánh biển chết. 성경이 후대의 몇몇 사람들에 의해 고쳐진 것이 아닌가 하는 의혹이 불식됐다. Và nhờ điều này mà xóa sạch được những ngờ vực rằng sách kinh thánh có phải đã bị sửa đổi bởi những người đời sau không. 이 사회사본은요, 양 가죽에다가 쓰여진 성경인데 Bản sao kinh thánh biển chết này được ghi chép ở trên gia cừu ạ. 구약 성경 전체가 발견이 됐어요. Và người ta đã phát hiện ra toàn bộ nội dung của kinh thánh cựu ước ở trên đây ạ. 히브리어로 기록이 돼 있습니다. Và nội dung này được ghi chép bằng tiếng Hebrew ạ. 우리가 보는 성경하고 내용이 똑같아요. Và khi mà người ta đối chiếu thì nội dung hoàn toàn giống với kinh thánh ngày nay chúng ta đang cầm ở trên tay ạ. 이 이스라엘에 가보면 다 전시가 돼 있습니다. Và hiện nay chúng ta qua Israel chúng ta có thể thấy rằng bản kinh thánh này đang được trưng bày ở viện bảo tàng ạ. 의심이 많으신 분들 한번 가서 확인해 Những vị 보시죠. nào mà nhiều sự nghi ngờ chúng ta có thể bay thẳng qua Israel và đối chiếu ạ. 똑같습니다. Giống hệt luôn ạ. 그런데 우리가 첫날에 과학적인 이야기도 배웠잖아요. Ngày đầu tiên 성경. chúng ta đã học về những nội dung mang tính khoa học ở trong sách kinh thánh đúng không ạ? 그리고 어제는 인류의 최초의 역사에 대해서 성경에 기록된 내용을 봤는데 Và ngày hôm qua thì chúng ta đã học về những lịch sử đầu tiên của nhân loại được ghi chép ở trong sách kinh thánh ạ. 그러니까 너무 놀라운 거예요. Bởi vậy nên rất kinh ngạc ạ. 수천 년 전에 기록된 것이 맞는데 Đúng là sách kinh thánh đã được ghi chép từ hàng nghìn năm trước đây ạ. 어째서 우리 시대에 과학으로 입증한 것들이 성경에 기록돼 있냐 이거야. Làm sao? Thế nhưng mà làm sao những nội dung ở trong sách kinh thánh này nó lại đúng về mặt khoa học như ở trong thời đại của chúng ta đã được kiểm chứng à? 이 내용 한번 보시죠. Chúng ta cùng xem nội dung của video này ạ. Nhưng vào năm 1947, một tin tức đã làm chấn động cả thế giới. Tại khu di tích Qumran ở Israel, người ta đã phát hiện ra những bản thảo kinh thánh được cho là thuộc thế kỷ 1 trước công nguyên. Đó chính là cuộn sách biển chết. Đây là bản thảo kinh thánh được ghi chép sớm hơn bản Masorah khoảng 1.000 năm và là bản kinh thánh cổ nhất từng được tìm thấy tính đến hiện nay. Giới học thuật đã vô cùng phấn khích và xem đây như là một phát hiện tầm cỡ bom nguyên tử. Bản đang trưng bày ở đây là bản sách Esai cổ nhất còn tồn tại trên thế giới. Bản gốc được lưu giữ tại Israel, còn đây là bản sao được làm ra dành cho người Mỹ xem. Những người Do Thái sống ẩn dật trong các hang động đó vào thế kỷ 1 trước công nguyên đã cất giữ và đọc những bản thảo kinh thánh này. Vậy nội dung của những bản thảo ấy có giống với kinh thánh mà chúng ta đọc ngày nay hay không? Riêng đối với sách Esai, bản thảo trong các cuộn bản sao biển chết có niên đại thậm chí được đẩy lên đến thế kỷ thứ 3 trước công nguyên. Dù cách nhau hàng ngàn năm, nhưng lời của Đức Chúa Trời được ghi chép trong đó vẫn giống với nội dung kinh thánh chúng ta có ngày nay. Điều này càng củng cố vững chắc độ tin cậy của kinh thánh. 2000년 전에 성경이 발견이 된 것이고 Người ta đã phát hiện ra cuốn bản sao kinh thánh của cách đây 2.000 năm trước ạ. 그 내용이 우리가 보는 성경하고 똑같다 이 Và 말이에요. nội 변함이 dung 없다. của sách kinh thánh đó với sách kinh thánh mà ngày nay chúng ta đọc hoàn toàn là đồng nhất và không có sự sửa đổi ạ. 자, 그리고 이스라엘은 하나님을 증거하기 위해서 선택된 민족입니다. Và lý do mà Đức Chúa Trời lựa chọn dân Israel đó chính là để làm chứng về sự tồn tại của Đức Chúa Trời ạ. 너희는 나의 증인, 나의 종으로 택함을 입었나니. Các con là nhân chứng của ta và là đầy tớ ta đã chọn để các con được biết và tin ta. 그리고 특별히 적은 민족, 작은 민족을 선택하셨습니다. Và đặc biệt lý do Đức Chúa Trời lựa chọn dân Israel vì dân tộc này là dân tộc nhỏ bé nhất ạ. 예. 이런 일이 일어나면 Nếu như mà có một chuyện như thế này xảy ra 사람들이 놀래겠죠. thì người ta sẽ rất kinh ngạc đúng không ạ? 이스라엘이 파리 같은 거예요. Nhưng mà đất nước Israel đang đóng vai trò giống như con ruồi ở đây ạ. 하나님이 이 작은 민족을 가지고 엄청난 기적을 일으키는 Đức 거예요. Chúa Trời đang sử dụng một dân tộc nhỏ bé nhất ở trên thế giới để làm một kỳ tích ạ. 그리고 예수님도 육신으로 하면 유대인으로 태어나셨어요. Và nếu như tính về mặt thể xác thì Đức Chúa Giêsu đã đến trong dòng dõi của những người Do Thái ạ. 그리스도라는 말은요. Cái từ đấng Christ ạ, 구세주라는 뜻이에요. đấng Christ có nghĩa là đấng cứu thế ạ. 그래서 하나님이 인류를 죄로부터 구원하시기 위해서 예수님 보내신 겁니다. Tức là Đức Chúa Trời gửi Đức Chúa Giêsu đến để cứu vớt nhân loại ạ.
그 예수님은 사람으로 태어나야 되거든요. Nên là Đức Chúa Giêsu phải sinh ra là một con người ạ. 그러면 한 민족을 선택해서 그 민족 가운데 태어나야 돼요. Vậy thì phải lựa chọn một dân tộc và để Đức Chúa Giêsu sinh ra ở trong đó 그래서 ạ. 이스라엘을 선택하신 Bởi 겁니다. vậy nên Đức Chúa Trời lựa chọn dân tộc Israel ạ. 자, 이스라엘의 최초 시작은 창세기 12장부터 시작을 합니다. Sự bắt đầu của dân sự Israel được ghi chép ở trong sách Sáng Thế Ký đoạn 12 ạ. 창세기 12장에 아브라함이라는 사람을 하나님 선택하셨어요. Ở trong sách Sáng Thế Ký đoạn 12, Đức Chúa Trời đã lựa chọn một người tên là Abraham ạ. 그리고 세 가지를 약속해 주십니다. Và Đức Chúa Trời đã hứa với ông 3 điều ạ. 읽어주세요. Thứ nhất, ở đây có nói, hãy ra khỏi quê hương của con, bà con, thân tộc và nhà. 다 읽어주세요. Đức Giê-hô-va phán với Abraham, hãy ra khỏi quê hương, bà con, thân tộc và nhà cha của con để đi đến vùng đất ta sẽ chỉ cho con. Ta sẽ làm cho con thành một dân lớn, ta sẽ ban phước cho con, làm rạng rỡ danh con và con sẽ thành một nguồn phước. 하나님이 세 가지를 약속해 주셨죠? Đức Chúa Trời đã hứa 3 điều với lại Abraham ạ. 땅과 민족과 복입니다. Đó chính là đất, dân tộc và phước ạ. 예, 땅은 지금 이스라엘 민족이 거주하는 가나안 땅이고요. Đất ở đây chính là đất mà Israel đang sinh sống, là đất Canaan ạ. 민족은 이스라엘 민족. Dân tộc ở đây là dân Israel ạ. 그리고 복을 약속해 주셨는데 Và Chúa hứa phước ở đây là gì ạ? 성경에서 약속하신 복은 Phước mà Kinh Thánh hứa đến ạ. 이 영생의 복을 말하는 거예요. Đó chính là nói đến phước về sự sống đời đời ạ. 그 불법을 사하심을 받고 그 죄를 가리우심을 받는 자는 복이 있다. Phước cho người nào lỗi lầm được thứ tha, tội lỗi được khỏa lấp. Phước cho người mà Chúa không kể là có tội. 죄 사함의 복을 말하는 겁니다. Ở đây là nói về phước được tha tội ạ. 예. 그래서 예수님을 통한 구원의 복을 예표를 하신 겁니다. Ở đây đang chỉ về phước nhận được sự cứu rỗi thông qua Đức Chúa Giêsu ạ. 자, 이스라엘의 역사는 아주 특별한데요. Lịch sử của dân Israel rất đặc biệt ở một chỗ ạ. 모든 세상 나라의 역사는 Bình thường, 일어난 일을 나중에 기록을 하죠. bình thường lịch sử của tất cả mọi quốc gia ở trên thế giới sẽ được ghi chép sau khi mà sự việc đó đã xảy ra. 이스라엘은 역사가 미리 기록이 돼 있어요. Tuy nhiên, lịch sử của Israel thì lại được ghi chép trước ạ. 예, 성경에 미리 기록이 돼 있습니다. Sách Kinh Thánh có ghi chép trước về lịch sử của Israel trước khi nó xảy ra. 그래서 성경을 보고 이스라엘 역사를 배워보면 Bởi vậy nên nếu như mà chúng ta học sách Kinh Thánh và chúng ta nhìn vào lịch sử của Israel ạ, 성경의 사실이라는 것을 알 수가 있는 chúng 거예요. ta có thể biết một điều chắc chắn rằng sách Kinh Thánh là sự thật ạ. 자, 이 사람 한 손에는 성경을 들고 한 손에는 뭘 들었습니까? Một tay người này đang cầm sách Kinh Thánh và một tay còn lại đang cầm cái gì ạ? 네. 바오? Đang cầm tờ báo đúng không ạ? 바오예요? Báo đúng không ạ? 바오 안 왔잖아요. 아, 바오 왔나? Bảo. Đấy là bảo ạ, còn đây là báo ạ. 네. 이건 또 바오예요? Là như thả đừng rồi. 아, 그래요? 신문. Ở đây là báo ạ. 제일 최근에 일어나는 일이 신문에 나오죠? Thường thì những cái nội dung hot và gần đây nhất nó sẽ được xuất hiện ở trên báo đúng không ạ? 성경의 27%는 예언으로 돼 있습니다. Mà ở trong sách Kinh Thánh ạ, thì 27% là những lời tiên tri ạ. 예. 우리 시대에 대한 예언도 있습니다. Và trong sách Kinh Thánh cũng có những lời tiên tri ở trong thời đại của chúng ta ngày nay ạ. 그래서 최근에 일어나는 일을 보고 성경을 비교해 보면 Bởi vậy nên nếu như mà chúng ta nhìn vào những việc đang xảy ra gần đây và chúng ta đối chiếu với những nội dung đã được ghi chép ở trong Kinh Thánh ạ, 역시 성경이 사실이라는 것을 알 수 있습니다. thì quả nhiên chúng ta có thể biết được một điều rằng sách Kinh Thánh là sự thật ạ. 자, 이게 베트남 역사잖아요. Đây là lịch sử của Việt Nam đúng không ạ? 베트남의 역사인데 Đây là lịch sử của Việt Nam ạ. 역사책은 역사가 지난 다음에 기록이 되죠. Sách lịch sử sẽ ghi chép lại lịch sử sau khi nó đã xảy ra xong ạ. 베트남의 오래된 역사책이잖아요. Đây là sách lịch sử lâu đời của Việt Nam ạ. 여기에는 Ở trên này ạ, 락농구원에 대한 얘기는 있지만 mặc dù trong cái sách này nó có ghi chép câu chuyện của Lạc Long Quân và Âu Cơ ạ. 호치민에 대한 이야기는 없어요. Tuy nhiên ở trong này thì lại không có ghi chép về Chủ tịch Hồ Chí Minh ạ. 당연한 거죠. Đó là điều đương nhiên ạ. 예, 미래의 일은 역사책에 기록돼 있지 않습니다. Tại vì trong sách lịch sử lâu đời này thì lại không có thể ghi chép về tương lai được ạ. 자, 그런데 이스라엘 민족은 미래 역사가 기록이 돼 있다. Tuy nhiên, lịch sử của Israel lại được ghi chép trước ạ. 이스라엘 민족은 언약이 된 민족이에요. Dân Israel là dân đã lập giao ước với Đức Chúa Trời ạ. 세계가 다 내게 속하였나니 너희가 내 말을 잘 듣고 내 언약을 지키면 Vậy bây giờ nếu các con thật lòng vâng lời ta và giữ giao ước ta thì trong tất cả các dân tộc các con sẽ là tài sản riêng của ta. Ở đây là lời hứa ạ. 그러니까 자녀들은 누구 말 들어요?
Con cái thì phải nghe lời của ai ạ? 부모님 말씀 들어야 돼요. Con cái thì phải nghe lời của cha mẹ đúng không ạ? 학생들은 Học sinh ạ 선생님 말씀을 들어야 되는 거예요. thì phải nghe lời của giáo viên đúng không ạ? 하나님의 백성은 Còn dân của Đức Chúa Trời ạ 하나님의 말씀을 들어야 되는 thì 겁니다. đương nhiên phải nghe lời của Đức Chúa Trời ạ. 그래서 Bởi vậy nên ạ 우리가 여호와의 명하신 대로 다 행하겠나이다 이렇게 고백을 했습니다. lúc đó dân Israel đã bộc bạch rằng chúng tôi sẽ làm theo mọi điều Đức Giê-hô-va đã truyền phán. 내가 오늘날 복과 저주를 너희 앞에 두나니 Kìa, hôm nay tôi đặt trước mặt anh em phước lành và nguyền rủa. 너희가 하나님의 말씀을 들으면 복이 될 것이요. Nếu anh em tức là dân Israel vâng phục lời của Đức Chúa Trời thì anh em sẽ được phước. 하나님의 명령을 듣지 않으면 저주를 받으리라. Còn nếu anh em không vâng lời của Đức Chúa Trời thì anh em sẽ bị rủa xả. 그래서 이 순종하면 복 받는 민족이 유대인이에요. Bởi vậy nên những người Do Thái là những người nếu như vâng phục thì họ được phước ạ. 어떤 복이 기록이 돼 있냐면 Và trong Kinh Thánh có ghi chép cụ thể rằng họ sẽ được phước gì ạ? 강한 나라가 될 거다. Họ sẽ trở thành một quốc gia cường thịnh ạ. 땅이 아주 기름지고 옥토가 될 것이다. Đất đai của họ sẽ trở nên màu mỡ ạ. 민족은 위대한 민족이 될 Và 것이다. dân tộc của họ sẽ trở nên một dân tộc vĩ đại ạ. 그런데 반대로 불순종하면 Tuy nhiên ngược lại nếu như họ không vâng phục ạ 저주를 받는데 가장 비참한 민족이 될 것이다. thì họ sẽ bị rủa xả và sẽ trở thành một dân tộc bi thảm nhất ạ. 나라는 멸망할 것이고 Đất đai sẽ bị hủy ạ. 땅은 황무지가 되고 Đất nước sẽ bị diệt vong, đất đai sẽ bị hoang vu ạ. 민족은 전 세계로 흩어질 것이다. Dân tộc sẽ bị phân tán khắp các nơi trên thế giới ạ. 신명기 28장 한번 보실까요? Chúng ta cùng mở sách Phục truyền luật lệ ký đoạn 28 ạ. 신명기 Phục truyền luật lệ ký đoạn 28 ạ. 28장 Phục truyền luật lệ ký đoạn 28. 신명기 28장 1절입니다. Phục truyền luật lệ ký đoạn 28 câu 1 ạ. 읽어주세요. Nếu anh em thật lòng lắng nghe tiếng phán của Giê-hô-va Đức Chúa Trời, cẩn thận làm theo mọi điều răn của Ngài mà tôi truyền cho anh em ngày nay, thì Giê-hô-va Đức Chúa Trời của anh em sẽ làm cho anh em trỗi vượt mọi dân tộc trên đất này. 3절 Câu 3. Anh em sẽ được ban phước trong thành cũng như ngoài đồng ruộng. 4절 Câu 4. Bông trái của thân thể anh em, hoa quả của đất đai anh em, bầy con của đàn gia súc và cả chiên con lẫn bò con của anh em đều sẽ được ban phước. 들어가도 나와도 복을 받는다 그러죠? Ở đây có nói là dù ra hay vào thì họ sẽ đều nhận được phước đúng không ạ? 내 소생이 복을 받을 거. 자손도 잘 된다는 얘기예요. Ở đây bông trái của họ cũng sẽ được phước, tức là con cái của họ, con 짐- cháu của họ cũng sẽ được phước ạ. 짐승과 우양의 새끼. 이거는 그 당시에는 짐승은 재산을 말하잖아요. Ở đây có nói là gia súc, hoa quả, mà ngày xưa gia súc thì là tài sản ạ. 그러니까 모든 것에 복을 받는다. Tức là nếu như họ vâng phục thì họ sẽ nhận được mọi phước lành ạ. 예. 그런데 Tuy nhiên ạ, 불순종하면 이제 반대예요, 반대. nếu như không vâng phục thì sẽ bị ngược lại ạ. 자, 이스라엘의 첫 번째 왕이 Vị vua đầu tiên của Israel ạ, 사울 đó 왕입니다. là vua Saul ạ. 사울이 40년을 이스라엘 다스렸고요. Vua Saul đã cai trị Israel trong 40 năm ạ. 그리고 다윗 왕이 40년, Vua David cai trị trong 40 năm ạ. 솔로몬 왕이 40년을 Vua 다스렸습니다. Salomon cũng cai trị trong 40 năm ạ. 다윗 왕 시대에는요, Nhưng mà trong thời của vua David ạ, 하나님을 잘 섬겼어요. dân chúng đã thờ phượng Đức Chúa Trời rất tốt ạ. 그래서 가장 부강한 나라였고, Nên lúc đó quốc gia đã trở nên rất cường thịnh ạ. 나라가 잘 나갔습니다. Quốc gia đã trở nên rất cường thịnh ạ. 그런데 솔로몬도 나라를 잘 통치를 했지만 Lúc đầu Salomon cũng đã cai trị quốc gia mình tốt ạ. 말년에 Nhưng vào những năm cuối đời ạ, 아내를 너무 많이 두었어요. ông đã lấy rất nhiều vợ ạ. 아내가 1000명이에요, 1000명. Ông đã lấy 1.000 người vợ ạ. 누가 누군지 기억도 못할 것 같아요. Thậm chí là ông còn không nhớ tên của vợ nào ạ. 이제 나이가 들면서 Khi mà có tuổi rồi ạ, 좀 이 분별력이 흐려졌어요. cái khả năng phân biệt của ông dần trở nên mờ 그래서 nhạt ạ. 하나님이 가장 싫어하시는 것이 우상숭배거든요. Mà điều Đức Chúa Trời ghét nhất ở đây là việc thờ thần tượng ạ. 근데 막 아내들이 막 자기들이 믿는 신을 같이 믿자고 하니까 Nhưng lúc đó các vợ của Salomon nói với Salomon rằng hãy tin những thần mà mình đang tin. 아내들한테 넘어갔어요. Nên là Salomon đã nghe theo những lời vợ của những người vợ mình ạ. 말년에 Nên vào những năm cuối đời, 하나님 앞에 죄를 많이 지었습니다. Salomon đã phạm phải nhiều tội trước mặt Đức Chúa Trời ạ. 그래서 이 벌을 받는데 Và lúc đó Salomon đã bị phạt ạ. 나라가 두 쪽으로 나뉘어졌어요. Đã khiến cho quốc gia bị chia đôi ạ. 예, 그리고
20여 명의 그 왕들이 이 북이스라엘을 남유다를 다스렸습니다. Khoảng 20 các vị vua đã cai trị ở Bắc Israel và Nam Judah. 도무지 선한 왕이 없는 거예요. Nhưng không có một vị vua nào là thiện lành ạ. 그래서 하나님이 또 심판을 Bởi 내리셨거든요. vậy nên Đức Chúa Trời đã giáng sự phán xét tiếp ạ. BC 722년에 Vào năm 722 trước công nguyên ạ, 아시리아에 의해서 북이스라엘이 멸망을 당합니다. Bắc Israel đã bị diệt vong bởi Assyria. 그 멸망을 당하는 것을 보면 남유다가 정신을 차려야 Và 되는데 khi mà nhìn vào cái sự diệt vong của Bắc Israel thì đáng nhẽ ra Nam Judah phải rút ra bài học và không được làm theo như vậy ạ. 남유다도 계속 죄를 범함으로 Nhưng mà Nam Judah vẫn liên tục cứ phạm tội ạ. BC 606년에 바벨론에 의해서 멸망을 당합니다. Bởi vậy nên vào năm 606 trước công nguyên, Nam Judah đã bị hủy diệt bởi Babylon ạ. 지금부터 2600년 전이거든요. Ở đây tính từ thời điểm này đến đó là cách đây 2600 năm trước ạ. 이스라엘 나라가 없어졌어요. Lúc đó quốc gia Israel đã không còn ạ. 네. 바벨론에 의해서. Bởi Babylon ạ. 그리고 그 이후로 Và sau đó ạ, 페르시아, Israel liên tục bị các quốc gia như Ba Tư, 헬라, Hy Lạp, 로마 순으로 La Mã 지배를 받습니다. bị cai trị theo lần lượt các quốc gia này ạ. 이게 이스라엘 역사거든요. Đây chính là lịch sử thực tế của Israel ạ. 그리고 예수님 시대에 로마 시대에 Và trong thời đại La Mã, 예수님이 태어나셨어요. Đức Chúa Giêsu đã được sinh ra ạ. 자, 이스라엘이 범죄하면 하나님은 선지자를 보내십니다. Mỗi khi Israel phạm tội, Đức Chúa Trời đã cử nhà tiên tri đến ạ. 예, 그리고 경고하시거든요. Và đã cảnh cáo dân Israel ạ. 근데 돌이키지 않아요. Nhưng dân Israel không chịu quay đầu ạ. 그러면 재앙이 내려오는 Và 거예요. rồi tai ương lại giáng xuống họ ạ. 레위기 26장 Chúng ta cùng 보겠습니다. mở sách Lê Vi ký đoạn 26 ạ. 레위기 26장. Sách Kinh Thánh Lê Vi ký đoạn 26 ạ. 레위기 26장에도 순종과 저주에 대한 순종과 복, 불순종과 저주에 대한 내용이 기록돼 있어요. Ở trong sách Lê Vi ký đoạn 26 cũng ghi chép về nếu như vâng phục thì được phước và không vâng phục thì sẽ bị rủa xả. 14절입니다. Đoạn 26 câu 14 ạ. 그러나 너희가 내게 청종치 아니하여 이 모든 명령을 준행치 아니하며 Nhưng nếu các con không nghe ta, không làm theo các điều răn này. 15절 Câu 15. 나의 규례를 멸시하며 마음에 나의 법도를 싫어하여 나의 모든 계명을 준행치 아니하며 나의 언약을 배반할진대 Khước từ mệnh lệnh ta và tâm hồn các con chán ghét luật lệ ta để không làm theo những điều răn và phá vỡ giao ước của ta. 내가 이같이 너희에게 행하리니 곧 내가 너희에게 놀라운 재앙을 내려 폐병과 열병으로 눈이 어둡고 생명이 쇠하게 할 것이요 너희의 파종은 헛되리니 너희의 대적이 그것을 먹을 것이며 Thì ta sẽ làm những điều này cho các con, ta sẽ giáng trên các con nỗi kinh hoàng, bệnh lao phổi và bệnh sốt làm cho mắt các con mờ đi và tâm hồn héo hon, các con sẽ hoài công gieo giống vì quân thù sẽ ăn hết. 불순종하면 저주를 받는다고 돼 있어요. Ở đây đã nói rõ là nếu như họ không vâng phục thì họ sẽ bị rủa xả. 네, 18절에 보시면 Câu 18 ạ. 너희가 그렇게 되어도 내게 청종치 아니하면 너희 죄를 인하여 내가 너희를 7배나 더 징치할지라. Nếu đến vậy mà các con vẫn không chịu nghe ta thì ta sẽ vì tội lỗi các con mà trừng phạt các con gấp 7 lần. 21절 Câu 21. 너희에게 7배나 더 재앙을 내릴 것이라. Nếu các con vẫn chống lại ta và không muốn nghe theo ta thì ta sẽ vì tội lỗi các con mà giáng tai ương gấp 7 lần nữa. 24절에도 Câu 24 ạ. 너희를 7배나 더 칠지라. Ở đây đã nói rằng ở đây ta sẽ vì tội lỗi của các con mà giáng tai ương trên các con gấp 7 lần nữa. 7배, 7배, 7배 늘어나죠? Dần dần là cứ thêm 7 lần, gấp 7 lần, gấp 7 lần nữa đúng không ạ? 그러니까 불순종이 계속 거듭되면 Tức là nếu như mà họ cứ lặp lại cái việc không vâng phục ạ, 더 많은 벌을 받는다 이 thì họ 말이에요. sẽ càng bị giáng phạt nhiều hình phạt hơn ạ. 그런데 불행하게도 Nhưng một điều bất hạnh thay ạ, 이스라엘 민족의 역사는 lịch sử của dân Israel ạ, 죄와 징벌의 역사예요. là lịch sử của phạm tội và bị trừng phạt ạ. 죄를 짓고 Họ phạm tội ạ, 징벌과 고통을 rồi 받습니다. họ bị trừng phạt rồi đau đớn ạ. 그럼 하나님께 회개와 간구를 올리죠. Rồi sau đó họ quay ra ăn năn cầu khẩn Đức Chúa 또 Trời ạ. 하나님이 구원해 주시고 Đức Chúa Trời lúc này cứu rỗi tha cho họ ạ. 또 평화가 오고 그것을 또 망각합니다. Rồi khi mà hòa bình đến ạ thì họ lại lãng quên ạ. 다시 죄를 짓고. Họ lại quay ra phạm tội tiếp ạ. 그래서요 이 형벌의 크기가 점점 Bởi 늘어나요. vậy nên hình phạt càng ngày càng lớn lên ạ. 결국에 하나님은 Cuối cùng ạ thì Đức Chúa Trời ạ, 아무리 선지자를 보내도 회개치 아니하니까 Đức Chúa Trời có cử nhà tiên tri đến mấy thì họ vẫn không chịu ăn năn ạ.
아들을 보내셨습니다. Nên Đức Chúa Trời quyết định gửi Đức Chúa Giêsu đến ạ. 예수님을 이 땅에 보내셨어요. Đức Chúa Trời đã quyết định gửi Đức Chúa Giêsu đến trên đất này ạ. 로마 시대에 예수님이 태어나셨습니다. Ở trong thời đại của La Mã thì Đức Chúa Giêsu đã được sinh ra. 33년을 이 땅에 Đức 사셨습니다. Chúa Giêsu đã sống ở trên đất này 33 năm ạ. 예수님은요 계속 선을 행하셨거든요. Đức Chúa Giêsu đã liên tục làm việc thiện à. 예, 병자들의 환자들을 만나서 병을 고쳐주시고, Đức Chúa Giêsu đã gặp những người bệnh và chữa bệnh cho người bệnh à. 예, 물고기 2마리 보리떡 5개로 5천 명을 먹이시기도 했습니다. Và Đức Chúa Giêsu còn dùng 5 cái bánh và 2 con cá cho 5.000 người ăn à. 많은 기적을 일으키셨다는 거예요. Chúa làm nhiều kỳ tích à. 그래서 사람들이 놀라죠. Và người ta rất kinh ngạc à. 야, 많은 사람들이 예수님이 행하시는 그 표적을 보고, Nhiều người nhìn vào kỳ tích mà Đức Chúa Giêsu làm à. 야, 이 사람은 성경에 약속된 선지자다, 메시아다. Thì suy nghĩ rằng đây là đấng Mêsia mà sách Kinh Thánh ghi chép đến. 예, 지금이 어떤 시대라고요? 이 당시? Thời điểm này là thời đại như thế nào ạ? 로마 시대. Là thời đại La Mã đang cai trị đúng không ạ? 바벨론에 의해서 멸망한 이후에 600년 동안 나라를 잃어버렸습니다. Sau khi mà bị hủy diệt bởi Babylon thì quốc gia của Israel đã bị cai trị trong suốt 600 năm. 그러니까 이스라엘은 계속 독립운동해요. Nên lúc đó những người Israel liên tục vận động để được độc lập ạ. 예. 구약 성경에 보면은 Như ở trong sách Kinh Thánh Cựu Ước ạ. 메시아가 올 것이고 Ở trong đó có nói là đấng Mêsia sẽ 그 đến ạ. 메시아가 나라를 세우신다고 약속돼 있거든요. Và trong đó có hứa là đấng Mêsia sẽ gây dựng quốc gia. 그러니까 메시아를 기다리는 거예요. Nên là lúc đó những người Israel rất trông đợi đấng Mêsia. 그래서 유대인들은 Nên là những người Do Thái ạ, 예수님을 왕을 삼고 독립을 꾀했습니다. muốn lập Đức Chúa Giêsu làm vua và để cho họ được độc lập ạ. 왜냐면 예수님 능력이 많으니까. Bởi vì Đức Chúa Giêsu nhiều năng lực ạ. 예수님이 왕이 되면은 Nên là nếu như Đức Chúa Giêsu mà trở thành vua 독립할 수 있겠거든요. thì họ có thể được độc lập ạ. 그런데 예수님이 어떻게 했어요? Tuy nhiên Đức Chúa Giêsu thì đã làm thế nào ạ? 도망가셨어요. Đức Chúa Giêsu đã bỏ trốn à? 왜? 예수님은 왕이 되려고 오신 분이 아니에요. Tại vì lúc đó Đức Chúa Giêsu đến không phải là để làm vua. 예수님은 십자가에 죽으러 오셨거든요. Đức Chúa Giêsu lúc đó đến để chết trên thập tự giá à? 그러니까 도망가신 거예요. Bởi vậy nên Ngài mới bỏ trốn à? 자, 사람들이 원하는 것을 예수님이 들어주지 않았습니다. Và lúc này Đức Chúa Giêsu không có làm theo những mong muốn của người dân à? 그러니까 처음에는 서운했어요. Nên lúc đầu thì họ cảm thấy chạnh lòng à? 근데 그것이 나중에는 Nhưng mà sau này dần dần à? 분노로 Cái 바뀌었어요. đó thay đổi trở thành sự phẫn nộ à? 우리 뜻대로 되지 않는구나. Mọi thứ không trở nên theo ý muốn của chúng ta. 자, 예수님은 우리 편이 아니구나. Giêsu không phải là về phe của chúng ta. 예. 그러면 Bởi vậy, vì thế nên 예수님은 가짜다, 이단이다 이렇게 말합니다. Giêsu là giả, là tà giáo. 이단은 죽여야 되거든요. Và 이스라엘 và 백성들은. đối với những người Israel đã là tà giáo thì họ phải giết à? 그래서 그때부터 예수를 죽이려고 했어요. Nên là bắt đầu từ khi đó họ đã lập kế hoạch để giết Đức Chúa Giêsu à? 자, 예수님을 배척한 이유가 있습니다. Có những lý do mà họ từ chối Đức Chúa Giêsu à? 내 백성이 지식이 없음으로 망하는도다. Dân ta bị tiêu diệt vì thiếu hiểu biết. 하나님의 아들이 Là Đức Chúa Giêsu là con trai của Đức Chúa Trời à? 하나님의 백성 가운데 오셨는데 Ngài đã đến ở trong dân của Đức Chúa Trời à? 예, 그 하나님의 아들을 몰라봤습니다. Nhưng mà dân của Đức Chúa Trời lại không biết đến con của Đức Chúa Trời à? 영접지 않았습니다. Và họ đã không nghênh tiếp à? 호세아서에는 Ở trong sách Ô-sê 이스라엘 백성이 지식이 없어서 망했다라고 돼 있어요. ở trong đó có nói rằng là dân Israel bị tiêu diệt vì thiếu hiểu biết à? 성경을 잘 몰랐다 이 말이에요. Có nghĩa là họ không biết rõ Kinh Thánh à? 예수님이 이렇게 말씀하셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã nói như thế này à? 많은 무리들이 예수님을 따라다녔거든요. 처음에는. Lúc đầu có rất nhiều đám đông đi theo Đức Chúa Giêsu à? 그래서 그 무리들을 모아놓고 성경 강연회를 했어요. Nên lúc đó Đức Chúa Giêsu đã gom đám đông lại và giảng về Kinh Thánh à? 이렇게 성경을 쭉 가르쳐 주셨습니다. Ngài đã giảng dạy về Kinh Thánh à? 그러니까 한두 사람씩 가는 거예요. Nhưng mà rồi lúc đó dần một hai người, từng người một bắt đầu đi về 예수님이 à? 기적을 일으키셨을 때는 너무 좋았어요. Lúc Đức Chúa Giêsu làm kỳ tích thì họ rất thích ạ. 그래서 이제 예수님한테 많이 모였단 말이에요. Nên là 수만 lúc 명이. đó có rất nhiều người đã nhóm lại với Đức Chúa Giêsu ạ. 근데 설교를 하시니까 Tuy nhiên khi Ngài bắt đầu thuyết giảng 한두 명씩 가는 거예요. thì dần dần từng người đi về nhà. 그 많이 모였던 많은 사람들 다 갔어요. Nhiều người nhóm lại như vậy đã quay trở về nhà hết ạ. 딱 12명이 남았습니다. Có mỗi 12 môn đồ ạ. 예수님이 말씀하셨어요. Đức Chúa Giêsu đã hỏi rằng 너희도 가려느냐? các con cũng muốn thối lui chăng? 베드로가 말했습니다. Phi-e-rơ đã nói 주여 영생의 말씀이 여기 있사오니
우리가 어디로 가겠습니까? Thưa Chúa, chúng con sẽ theo ai? Chúa có lời của sự sống đời đời. 누구만 딱 남았어요? Chỉ còn bao nhiêu người ở lại à? Chỉ còn những người nào ở lại à? 영혼에 대해서 관심 있는 사람만 딱 남은 거예요. Chỉ có những người thực sự quan tâm về linh hồn mới ở lại à? 영원한 것에 관심 있는 사람만 딱 Chỉ 남았어요. có những người quan tâm về sự đời đời mới ở lại à? 유대인이 왜 예수님을 Tại 죽였냐면은 vì sao những người Do Thái lại giết Đức Chúa Giêsu à? 유대인들의 생각은요. Bởi vì suy nghĩ của những người Do Thái à? 육신적인 소망으로 가득했기 때문에 그렇습니다. Họ đầy tràn những suy nghĩ mang tính thể xác à? 예수님 왕 삼아서 독립하려고 했어요. Họ muốn lập Đức Chúa Giêsu làm vua để họ được độc lập à? 잘 먹고 잘 살길 원했습니다. Họ mong muốn được ăn ngon, sống tốt à? Sống sung túc à? 그런데 예수님은 왜 오셨냐면은 Tuy nhiên tại sao Đức Chúa Giêsu lại đến à? 우리 죄를 용서해 주시기 위해서 오신 거예요. Đức Chúa Giêsu đến để tha thứ cho tội lỗi của chúng ta. 요한 3서에 보시면은 Ở trong sách Giăng 3 이런 말씀이 có 있습니다. lời kinh thánh như thế này à? 사랑하는 자여 내 영혼이 잘됨 같이 Thưa anh em quý mến, tôi cầu nguyện cho anh em được thịnh vượng mọi mặt, được khỏe mạnh phần xác cũng như được thịnh vượng về phần hồn. 네, 하나님도 우리를 축복해 주시기 원합니다. Đức Chúa Trời cũng mong muốn chúc phước cho chúng ta. 그런데 순서가 있어요. Tuy nhiên có thứ tự ở đây ạ. 먼저는 영혼의 축복이 먼저예요. Trước tiên là phải được chúc phước về phần hồn trước đã. 그 다음에 육신의 Rồi 축복입니다. sau đó mới là chúc phước về mặt thể xác à. 내 영혼이 잘됨 같이. 영혼이 잘됨. Đầu tiên là phần hồn của mình phải được thịnh vượng, phần phải được tốt đã. 영혼이 잘 된다는 거는 được 우리의 thịnh vượng. 모든 죄를 해결하고 Được thịnh vượng về mặt phần hồn đó chính là mọi tội lỗi của chúng ta được giải quyết 죽음 건너편에 và bước qua cái chết. 심판대를 통과해서 천국에 가는 거예요. Rồi chúng ta sẽ thông qua sự phán xét rồi được vào thiên đàng à. 그게 영혼이 잘 되는 거예요. Đó chính là sự thịnh vượng về phần hồn à. 근데 지금도 교회를 다니면서 Bây giờ cũng có những người mặc dù đi hội thánh à, 유대인처럼 하나님 믿는 사람들 많아요. lại có rất nhiều người tin Đức Chúa Trời như là người Do Thái à. 어떤 목사님은 이렇게 설교합니다. Thậm chí có một mục sư chia sẻ như thế này à. 예수 믿으면 건강합니다. Nếu tin Đức Chúa Giêsu thì sẽ khỏe mạnh. 예수 믿으면 부자 됩니다. Nếu tin Đức Chúa Giêsu thì thành người giàu. 성경은 Sách Kinh Thánh à. 물론 이제 그것도 맞을 수 Tuy 있는데요. nhiên cái đó nó cũng có thể đúng à. 먼저는 내 영혼이 잘 되는 것. Tuy nhiên 원하는 Kinh Thánh đã nói trước tiên quan trọng nhất là phải thịnh vượng về phần hồn trước đã. 유대인들은 그거 몰랐어요. Những người Do Thái đã không biết điều này à. 자기 영혼에 대해서 별로 생각 안 Họ 했어요. không suy nghĩ mấy về phần linh hồn của mình à. 그래서 예수님을 죽였습니다. Bởi vậy nên họ đã giết Đức Chúa Giêsu à. 로마의 지배를 받고 있었기 때문에 Mà vì thời đó Israel đang bị La Mã cai trị à. 자기가 죽일 권한이 없어요, 자기들이. Nên là những người Israel họ không có quyền giết người à. 그래서 로마 총독에게 예수님을 끌고 갔습니다. Bởi vậy nên họ đã đem Đức Chúa Giêsu đến với tổng đốc của La Mã là 자, 이 Phi-lát à. 사람은 죄인이니까 Họ tố cáo rằng Đức Chúa Giêsu là tội nhân 죽여 주십시오. nên xin hãy giết người này cho chúng tôi. 뭐 사람을 그냥 죽일 수는 없잖아요. Nhưng Phi-lát không có thể nào mà giết người vô tội được à. 철저하게 조사했습니다. Nên ông đã tiến hành điều tra một cách kỹ lưỡng à. 예, 예수님이 어떤 죄를 범했는지 Để xem người tên Giêsu này đã phạm tội gì. 조사를 했는데 안 나오는 거예요, Nhưng sau khi điều 죄가. tra thì thấy rằng Giêsu không có tội nào à. 그거 어떻게 죽여요? Vậy thì làm sao mà có thể giết được à? 처음에는 이 사람 죄가 없으니까 죽일 수 없다. Lúc đầu Phi-lát đã tuyên bố rằng người này không có tội nên ta không thể giết. 무조건 죽여달라는 거예요. Nhưng mà dân chúng cứ hô hào rằng phải giết à. 그러면 때려서 풀어주게. Nên là lúc đó Phi-lát mới nói vậy thì ta sẽ đánh người này vài đòn rồi sẽ thả người này ra. 안 돼요. 무조건 죽이라는 Nhưng 거예요. dân Israel vẫn không chịu đồng tình và họ vẫn bắt là phải giết à. 빌라도가 깜짝 놀랐어요. Lúc đó Phi-lát rất kinh ngạc à. 아니 도대체 무슨 죄를 지었길래 Rốt cuộc người tên Giêsu này đã phạm tội gì 왜 죽여달라고 하느냐. mà tại sao dân chúng cứ đòi giết? 빌라도가요 물을 가져옵니다. Lúc đó Phi-lát đã cho đem nước đến à. 그리고 손을 씻어요. Rồi sau đó ông đã rửa tay mình à. 이 사람 예수라는 사람의 피에 대해서 나는 무죄하다. Lúc đó Phi-lát đã nói rằng ta vô tội về huyết của người tên Giêsu này. 너희가 죽이라고 했으니까 Vì các ngươi đã đòi giết, 그 피값을 너희가 당하라. vậy thì giá trả cho huyết đó các ngươi hãy chịu đi. 그때 유대인들이 했던 말이 있어요. Và lúc đó dân Do Thái, dân Israel đã trả lời rằng 그 피를 우리와 우리 자손에게 돌릴지어다. xin huyết của nó đổ trên chúng tôi và con cháu chúng tôi. 그 피 Huyết đó 내가 책임질게. chúng tôi sẽ chịu trách nhiệm. 예수 죽인 거 Cái 내가 việc mà giết 책임질게. Giêsu chúng tôi sẽ tự chịu trách nhiệm. 책임질 있으면 내가 다 짓게. Chúng tôi sẽ tự chịu trách nhiệm nên thi hành án đi. 예, 그렇게 된 거예요. Chuyện đã là 자, như vậy 이 à? 빌라도의 이름이 새겨진
그 돌이 발견이 됐어요. Người ta cũng đã tìm ra phiến đá khắc tên của Phi-lát à? 빌라도가 실존 인물이었다라는 Tức là 거예요. Phi-lát là một nhân vật có thật à? 그리고 십자가 형이 실제 있었다는 증거들이 발견이 Và người ta 됐습니다. cũng đã tìm thấy chứng cứ rằng thời đó đã thực sự có cái hình phạt đóng đinh thập tự giá à? 그 발목에 못이 박힌 그런 뼈들이 발견이 되면서 십자가 형이 실제 있었다는 것이 입증이 된 거예요. Họ đã phát hiện ra một mẩu xương bị đóng đinh, còn cái đinh gắn ở trên đó, nên là thông qua điều này mà đã minh chứng được rằng là thực sự đã có hình phạt đóng đinh thập tự giá. 빌라도가 물을 가져왔습니다. Phi-lát đã cho đem nước đến à? Ta đã rửa tay trước mặt các ngươi. Các ngươi muốn đóng đinh người này chứ không phải ta. Ta vô tội về huyết của người này. Xuyên huyết của nó đổ trên chúng tôi và con cháu chúng tôi. 그 피를 우리와 우리 자손에게 돌릴지어다. Họ hét lên rằng xin huyết của nó đổ trên chúng tôi và con cháu chúng tôi. 이게 얼마나 무서운 말인지 몰랐어요. Họ đã không biết rằng câu này một câu nói đáng sợ như thế nào à? 지금도 이렇게 말하는 사람도 있어요. Bây giờ cũng có những người nói như thế này ạ. 영원한 세계가 있습니다. 지옥이 있습니다. Khi có người nói rằng có thế gian đời đời, có địa ngục đời đời à? 그러면 말해요. Nếu vậy thì họ sẽ nói 지옥 가면 나만 가나? có mỗi mình tôi đi xuống địa ngục chắc. 아우 지옥 뭐 가지 뭐. Địa ngục á, đi cũng được chứ sao? 그게 유대인과 같은 말이에요. Cái câu nói đó giống như câu nói của những người Do Thái à? 함부로 이야기해서는 안 됩니다. Nói một cách bừa bãi không được à? 자, 그 피값을 우리와 우리 자손에게 돌리라고 그랬는데 Họ đã nói rằng xin huyết của nó đổ trên chúng tôi và con cháu chúng tôi à? 예, 예수님이 그냥 일반 사람이었다면은 Nếu Đức Chúa Giêsu chỉ là một người thông thường à, 아무 일도 안 일어났겠죠. thì sẽ không có một việc gì xảy ra sau đó đúng không ạ? 예수님은 하나님의 아들이에요. Tuy nhiên Đức Chúa Giêsu là con trai của Đức Chúa Trời à? 그 죄값이 반드시 치러집니다. Và giá trả cho huyết đó nhất định họ phải nhận à? 자, 신명기 28장에 보면은 Ở trong sách Phục truyền Luật Lệ Ký đoạn 28 à? 그 신명기 28장에 저주 목록이 기록이 돼 있다고 Ở trong sách 그랬잖아요. Phục truyền Luật Lệ Ký đoạn 28 có ghi chép cụ thể về những hình phạt mà dân Israel mắc phải à? Gặp 계속 phải à? 불순종이 거듭되면은 Nếu như mà họ liên tục lặp lại cái sự không vâng phục à? 독수리와 같은 민족이 너희를 칠 것이다. Ở đây có nói là một dân như đại bàng sẽ lao xuống và đánh anh em. 이는 내가 그 언어를 알지 못하는 민족이요. Ở đây có nói là một dân tộc mà anh em không hiểu được ngôn ngữ của chúng à? 독수리 같은 민족, 언어를 알지 못하는 민족이 Một dân tộc như đại bàng mà mình lại không hiểu được ngôn ngữ của chúng. 견고한 성벽을 헐며 dân đó 성읍을 에워싸며 Dân đó chúng sẽ vây hãm anh em trong các thành cho đến khi những vách thành cao và kiên cố của anh em trông cậy phải sụp xuống à? 그러니까 이게 어떤 내용이냐? 이게 예수님 시대로부터 1500년 전에 기록된 책이거든요. Nội dung này là gì ạ? Nội dung này được ghi chép trước khi Đức Chúa Giêsu đến 1500 năm trước ạ. 예. 이 독수리 같은 민족은요. 로마를 말하는 거예요. 로마. Dân tộc như đại bàng ở đây là chỉ về La Mã. 여기 이제 로마 지도거든요. Đây là bản đồ của La Mã. 근데 그 로마가 망하고 Sau khi mà La Mã bị tiêu vong 로마의 후손들이 다 그 유럽 사람들입니다. thì con cháu của La Mã sau này đều là những người châu Âu 유럽 사람들의 그런 문장, 상징은요. Và những cái văn tự của những người châu Âu chủ yếu tượng trưng cho con gì ạ? 대부분 독수리예요. Đại đa số đều sử dụng con đại bàng 독수리. Đều sử dụng con đại bàng 로마를 상징하는 거예요. Đây là cái tượng trưng cho La Mã ngày xưa. 그리고 언어를 알지 못하는 민족이라고 그랬죠. Và trong sách Kinh Thánh có nói là một dân tộc mà anh em không biết ngôn ngữ của chúng 예수님이 돌아가실 때 Khi mà Đức Chúa Giêsu qua đời 유대인의 왕이라고 하는 편말을 붙였습니다. họ đã gắn một cái bảng ghi là vua của dân Do Thái 네. 여기 유대인의 왕이다라고 했죠. Ở trong đó có ghi là vua của dân Do Thái 그런데 이것을 히브리, 로마, 헬라 말로 기록했어요. Nhưng mà trên đó có viết bằng 3 ngôn ngữ là tiếng Hebrew, tiếng Latin và tiếng Hy Lạp 당시에는 이제 로마가 지배하고 있었지만은 Mặc dù thời đó La Mã đang cai trị Israel 라틴어를 쓰지 않았어요. nhưng lúc đó họ không sử dụng tiếng Latin 일반 사람들이 쓰는 언어는 아람어였고 Tiếng mà người thường sử dụng là tiếng Aram 정부에서 쓰는
공식적으로 쓰는 언어는 헬라어였습니다. Ngôn ngữ chung mà chính phủ sử dụng lúc đó là tiếng Hy Lạp à? 라틴어는 로마 사람들만 쓰는 거예요. Còn tiếng Latin chỉ những người La Mã sử dụng thôi ạ. 그러니까 로마 사람들은 이 유대인들이 그 언어를 알지 못했습니다. Bởi vậy nên những người Do Thái không thể hiểu được ngôn ngữ của những người La Mã. 그 언어를 알지 못하는 민족이 너를 칠 것이다. Nên ở đây nói về một dân tộc mà anh em không hiểu được ngôn ngữ của chúng. 또 성벽을 에워싼다고 그랬죠. Và ở đây có nói là chúng sẽ vây hãm trong các thành của anh em ạ. 실제로 이게 역사 속에 일어났어요. Và điều này đã xảy ra thực tế ở trong lịch sử của Israel ạ. 여기가 예루살렘 성입니다. Đây là thành Jerusalem ạ. AD 70년에 Vào năm 70 sau công nguyên ạ, 타이투스 장군이 tướng quân Thai Thớt của La Mã 이 예루살렘을 에워쌌습니다. đã kéo quân bao vây quanh thành Jerusalem ạ. 5개월 동안 포위했습니다. Ông đã bao vây trong vòng 5 tháng ạ. 이 당시는 명절이어서 Bởi vì thời điểm này là vào dịp lễ của người Do Thái. 이스라엘 전국에서 사람들이 다 모여왔거든요. Nên gần như toàn bộ những người Do Thái ở trên toàn quốc đã nhóm lại ở Jerusalem ạ. 120만 명이 여기 모여 있었어요. Lúc đó đã có 1,2 triệu người nhóm ở Jerusalem ạ. 5개월 동안 포위했습니다. Lúc đó Thai Thớt đã bao vây thành trong vòng 5 tháng ạ. 먹을 것이 없어요. Lúc đó không còn cái để ăn ở trong thành ạ. 레위기 26장 펴져 있죠? Chúng ta đang mở sách Lê Vi Ký đoạn 26 đúng không ạ? 29절입니다. Câu 29 ạ. 너희가 아들의 고기를 먹을 것이요 딸의 고기를 먹을 것이며. Các con sẽ ăn thịt con trai, con gái mình. 이 형벌이 계속 더해지면서 Hình phạt càng thêm vào ạ. 결국에는 Rồi cuối cùng ạ, 자식까지 잡아먹는 그런 일이 있었다는 là 거예요. xảy ra cái việc là họ bắt chính con cái của mình để ăn thịt ạ. 근데 실제로 Trên thực tế ạ, 이 유대 전쟁사를 자세하게 기록한 요세푸스라는 사람이 있었는데 có một người tên là Joseph First, là một người đã ghi chép một cách rất cụ thể và chính xác về lịch sử của Israel ạ. 이 사람이 쓴 유대 전쟁사 지금도 서점에서 팝니다. Ở trong cuốn lịch sử của người Do Thái ạ, ngày nay vẫn đang bán ở ngoài tiệm sách ạ. 거기 보면은 Ở trong nội dung mà người này ghi chép ạ, 자녀 고기를 먹었다는 기록이 있어요. có một cái ghi chép rằng người Do Thái lúc đó đã ăn thịt chính con cái của mình ạ. 자, 그리고 예수님도 이렇게 말했습니다. Và Đức Chúa Giêsu cũng đã nói như thế này ạ. 너희가 예루살렘이 군대들에게 에워싸이는 것을 보거든. Khi các con thấy thành Jerusalem bị quân lính bao vây, 예수님 살아계실 때요. lúc mà Đức Chúa Giêsu phán cái này là lúc Đức Chúa Giêsu còn đang sống ạ. 그러니까 AD 한 30년경 됐죠. Tức là khoảng vào năm 30 sau công nguyên đúng không ạ? 군대가 오고 Ở đây có nói rằng lúc đó quân lính sẽ kéo đến 예루살렘을 포위할 거라고 말씀하셨거든요. và quân lính sẽ bao vây quanh thành Jerusalem, tức là tiên tri đấy ạ. 그리고 예수님 돌아가신 후에 rồi sau- 40년이 지나서 Sau khi Đức Chúa Giêsu chết 40 năm sau ạ, 실제로 타이투스가 군대를 이끌고 와서 예루살렘 포위했습니다. trên thực tế tướng quân Thai Thớt đã đem theo quân lính và bao vây quanh thành Jerusalem ạ. 이 영상을 한번 볼까요? Chúng ta sẽ cùng xem một video ạ. 이게 번역은 안 돼 있는데 Video này thì chưa được dịch ạ. 그림만 보세요. Chúng ta Of nhìn the hình year ạ. 70 CE, Titus marches his legions from the coastal plain to Jerusalem. In the dark of night, Titus brings up his soldiers from 3 directions to Jerusalem. As dawn breaks on the 14th of Nisan, the eve of Passover, the residents of Jerusalem awaken to a sight 예루살렘 that makes 포위한 their 겁니다. blood Đây là run cảnh cold. mà bao vây quanh thành Jerusalem ạ. 60,000 Roman soldiers, thirsty for war, surrounded the city from every direction. If it is not possible to break into the city, he will surround it from without 5개월 동안 and 포위했습니다. starve Bao vây trong those vòng 5 tháng ạ. Affluent people scour the gutters to find scraps of food and small 사람들이 children 굶어 spend Người ta 죽어가는 phải 거예요. chịu đói ở trong đó và roaming chết the đói ở streets trong đấy in ạ. search of a piece of bread. The tension in the city grows. Those who are left with the battering rams breach the western 그리고 토성을 walls of 쌓고 Temple Mount. 성을 무너뜨렸습니다. Rồi sau đó tướng quân đã bắt đầu xây đất lên và tấn công thành, đi vào trong thành ạ. Against the remains of the wall, and the Roman soldiers stream in mass into the temple courtyard. It seems that the campaign is drawing to a close. On the night of the 9th of Av, Titus sets fire to the gates that surround the Temple Mount. On their way to the 이때 temple, 죽인 the 사람이 Romans 110만 burst the 명이에요. Và số lượng người mà giết trong thời điểm này là 1.100.000 người ạ. The blood flows on the 너무 colorful 많이 stone 죽이니까요. floors of 피가 the temple 바닥에 as bodies 흥건했습니다. of Tại the vì slain giết quá nhiều người nên nước máu tràn ở spread trên approach the mặt entrance đất to luôn the ạ. temple. 그리고 성전에 불을 질렀잖아요. Và họ đã đốt lửa đền thờ ạ.
아까 여기 신명기 28장에 보면은 Ở trong sách Vụ Truyền Lệ Lệ Ký đoạn 28 vừa nãy 내 모든 성읍을 에워싸고 ở trong này có nói rằng chúng sẽ vây hãm trong các thành 성벽을 다 헌다고 그랬죠? và sẽ làm các thành cao kia phải bị sụp đổ xuống, đúng không ạ? Phải sụp xuống ạ. 예수님이 또 똑같은 말씀하셨습니다. Rồi Đức Chúa Giêsu cũng nói một lời tương tự nữa ạ. 내 원수들이 토성을 쌓고 너를 둘러 사면에 가두고 Ngươi sẽ bị quân thù đắp lũy, bao vây và siết chặt bốn bề. 돌 하나도 돌 위에 남기지 아니하리니. Họ sẽ không để cho một hòn đá này trồng trên hòn đá kia. 예, 이게 그대로 이루어진 거예요. Và điều này đã được ứng nghiệm y chang theo từng câu mà Đức Chúa Giêsu đã nói ạ. 이 성전에 불을 지폈죠. Lúc đó quân La Mã đã đốt lửa đền thờ ạ. 성전 안에는요, 이 완전히 금칠이 돼 있습니다. 금. Vốn dĩ ở trong đền thờ thì được dát vàng rất là nhiều ạ. 근데 불을 지르면 Nhưng khi mà họ đốt lửa 금이 다 녹아버리거든요. thì vàng nó sẽ bị tan chảy ra. 그리고 돌 사이사이 다 들어가는 거예요. Và vàng đó nó bắt đầu xen vào những cái kẽ gạch ạ. 금은 당연히 취해가야 되잖아요. Mà vàng thì đương nhiên là họ phải lấy đi, đúng không ạ? 그러니까 돌을 다 깨야 되는 거예요. Bởi vậy nên là lúc đó cái vàng nó vào những cái kẽ gạch nên là họ cậy hết gạch đi để lấy vàng ạ. 돌 하나도 돌 위에 남기지 아니하고 다 무너뜨렸어요. Bởi vậy nên không còn một viên gạch nào trồng trên viên gạch nào, tất cả mọi viên gạch đều bị phá đổ ạ. 예. 지금 이스라엘 가면요, Bây giờ ạ, 서쪽에 외벽 하나만 남았어요. 외벽. chúng ta qua Israel thì chúng ta thấy được rằng chỉ còn duy nhất cái bức tường thành ở phía tây thôi ạ. 예. 그건 외부 성벽이고. Là cái tường thành ngoài thôi ạ. 자, 그래서 이탈리아 로마에 가면요, Bởi vậy nên nếu như mà chúng ta qua Ý ạ, qua 이- Italia, 타이투스가 예루살렘을 정복한 것을 기념해서 이런 큰 문을 세웠습니다. người ta đã xây dựng cái khải hoàn môn này để kỷ niệm chiến thắng của tướng quân Titus đã chiếm Jerusalem vào ngày đó ạ. 역사적인 사실이라는 Đây, 얘기예요. bởi vì đây là sự kiện về mặt có thật, về mặt lịch sử nên 거기 họ đã 가면 xây dựng 이런 cái này ạ. 이런 조각상이 있습니다. Và ở trong đó có khắc cái hình tượng như thế này ạ. 이건 유대인을 상징하는 등대예요. Cái này chính là chân đèn tượng trưng cho Israel ạ. 그리고 콜로세움이라고 하는 거대한 원형 경기장을 유대인들이 세운 겁니다. Và có một cái đấu trường rất là lớn gọi là đấu trường La Mã. Cái này là do những người Israel bị bắt làm tù binh thời điểm đó qua xây dựng ạ. 110만 명을 죽이고 Lúc đó đã có 1.100.000 người bị giết ạ. 97,000명을 포로 잡아와서 콜로세움을 만들었어요. Còn lại ạ, 97.000 người bị bắt làm tù binh qua đây và xây dựng cái này ạ. 자, 그 피를 우리와 우리 자손에게 돌릴지어다 Dân Do Thái đã nói xin huyết của nó đổ trên chúng tôi và con cháu chúng tôi. 라고 말했던 사람들에게 피값이 돌아간 거예요. Và máu trả cho cái điều đó đã quay trở về với chính những người nói câu đó ạ. 죽었잖아요. Họ đã chết ạ. 그리고 거기서 끝나는 것이 아니고 Nhưng mà không phải chỉ dừng lại ở đó ạ. 우리 자손에게 Họ 돌릴지어다. đã nói là gì nữa ạ? Đổ trên con cháu chúng tôi nữa ạ. AD 135년에 Vào năm 135 sau công nguyên ạ, 하드리안이라는 로마 황제가 hoàng đế Hadrian của La Mã 이스라엘을 다스리고 있었습니다. đã cai trị Israel ạ. 이스라엘 민족은 계속 독립운동을 하는 거예요. Dân Israel liên tục vận động độc lập ạ. 그게 어떻게 해야 돼요? Và rồi bây giờ hoàng đế phải làm thế nào ạ? 그 하드리안이 완전히 이 당시에도 58만 명을 죽입니다. Lúc đó hoàng đế Hadrian đã giết 58.000 người Israel ạ. 그리고 유대인 추방령을 내려요. Và bắt đầu từ khi đó hoàng đế Hadrian đã đưa ra một lệnh gọi là lệnh trục xuất ạ. 유대인들은 이제 유대인 이 가나안 땅에서 살 수 없다. Từ bây giờ tất cả những người Do Thái không một ai có thể được sống ở trên đất Do Thái. 다 쫓아냈습니다. Hoàng đế Hadrian đã đuổi tất cả người Do Thái ra khỏi đất của mình ạ. 이때부터 유대인들은 국토를 잃어버렸어요. Bắt đầu từ thời điểm này, dân Do Thái đã mất đi lãnh thổ của mình ạ. 유랑 생활이 시작이 Họ 됩니다. đã bắt đầu cái đời sống lưu vong ạ. 전 세계에 흩어져서 살았어요. Lúc đó dân Do Thái đã bị phân tán khắp các nơi trên thế giới và sinh sống ạ. 그리고 그 땅은 Và đất đó ạ 아랍 사람들이 차지했습니다. đã được xâm chiếm bởi những người Ả Rập ạ. 레위기 26장 Chúng ta cùng xem nội dung ở trong Lê Vi Ký đoạn 30. 26 ạ. 33절입니다. Câu 33. 내가 너희를 열방 중에 흩을 것이요 내가 칼을 빼어 너희를 따르게 하리니 너희의 땅이 황무하며 너희의 성읍이 황폐하리라. Ta sẽ phân tán các con khắp các dân và rút gươm ra truy đuổi các con. Đất đai sẽ hoang vu, thành trì sẽ vắng vẻ. 이 말씀대로요. Theo như đúng nội dung này ạ,
전 세계에 흩어졌습니다. 유대인들. Dân Do Thái đã bị phân tán ra khắp các nơi trên thế giới à? 자, 여기 보세요. Như mọi người nhìn ở trên bản đồ này ạ. 1930년에 Vào năm 1930 ạ. 유대인 살고 있는 지역을 표시한 겁니다. Đây chính là bản đồ để biểu thị nơi mà những người Do Thái sống ở trên thế giới ạ. 전 세계에 뿔뿔이 흩어졌죠? Dân Do Thái đã bị phân tán khắp các nơi trên thế giới đúng không ạ? 그리고 칼을 빼어 너희를 따르게 하리니. Và trong câu kinh thánh vừa rồi chúng ta đã đọc là ta sẽ rút gươm ra truy đuổi các con đúng không ạ? 그 이후로요. Sau đó ạ, 계속 학살당하는 역사가 있었습니다. lịch sử của Israel là lịch sử của các cuộc thảm sát liên tục ạ. AD 70년에 110만 명이 학살당했고 Vào năm 70 sau công nguyên đã có 1.100.000 người bị thảm sát ạ. AD 135년에 58만 명이 죽었습니다. Vào năm 135 sau công nguyên đã có 58.000 người bị giết ạ. 예, 그 이후로도요. Rồi sau đó ạ, 580.000 người ạ. 가는 곳마다 죽임을 당하는 거예요. Rồi sau đó mỗi nơi mà dân Israel đặt chân đến thì đều bị giết ạ. 그리고 가장 최근에는 Và gần đây nhất ạ, 히틀러가 유대인 600만 명을 죽였습니다. Hitler đã giết 6 triệu người Do Thái ạ. 그 피를 우리와 우리 자손에게 돌릴지어다. Họ đã nói là xin huyết của nó đổ trên chúng tôi và con cháu chúng tôi ạ. 예, 진짜 그 피값이 다 유대인 자손들에게 돌아갔어요. Thực sự giá trả cho huyết đó thì đã phải đổ lên chính là con cháu của những người Do Thái ạ. AD 135년에 Vào Toàn năm世界 135 sau công nguyên ạ, thì toàn bộ người Do Thái đã bị phân tán ra khắp các nơi trên thế giới ạ. 그 당시의 세계는 Và thế giới ngày đó ạ, 이 지역이 전부였죠. là nằm trong khu vực này là toàn bộ ạ. 그러니까 이 당시에 전 세계로 흩어진 거예요. 이 당시에. Tức là thời điểm này dân Do Thái đã bị phân tán ra khắp các nơi trên thế giới ạ. 근데 그 흩어진 곳에서도 핍박을 당해요. Và mỗi nơi mà họ đặt chân đến thì họ lại bị bắt bớ ạ. 그러니까 또 Rồi họ lại phân tán tiếp ạ. 다른 대륙으로까지 Họ lại chạy qua đại lục khác ạ. 다 흩어진 겁니다. Họ phân tán khắp các nơi ạ. 그래서 전 세계에 흩어져서 살고 있는 민족 유대인들이에요. Một dân mà bị phân tán khắp các nơi trên thế giới, đó chính là dân Do Thái ạ. 자, 가장 최근의 일들을 좀 살펴보겠습니다. Vậy thì chúng ta sẽ cùng xem sự kiện gần đây nhất ạ. 유대인과 개는 출입 금지다. Cấm người Do Thái và chó ra vào. 예, 유럽에서 유대인들 많이 살고 있었는데요. Ở bên châu Âu đã có nhiều người Do Thái sinh sống ạ. 유럽 사람들 유대인들을 굉장히 미워했습니다. Và lúc đó những người châu Âu rất ghét những người Do Thái 일단 ạ. 유대인들 돈을 잘 벌어요. Bởi vì những người Do Thái họ kiếm rất giỏi, kiếm tiền rất giỏi ạ. 그리고 쉽게 이렇게 어울리지 않습니다. Họ không dễ dàng hòa nhập vào với những người khác ạ. 민족성이 강해가지고요. Bởi vì cái tính dân tộc của họ rất là mạnh ạ. 예, 유대인 우월주의가 있어요. 하나님의 택한 민족이다라고 하는. Họ có một cái chủ nghĩa là dân tộc của Đức Chúa Trời ạ. 예, 그러니까 사람들의 미움을 많이 받았거든요. Nên là người Do Thái bị những cái dân khác ghét ạ. 유대인과 개는 출입 금지다. Họ cấm người Do Thái và chó ra vào ạ. 예, 유대인을 개 취급한 거예요. Tức là họ coi những người Do Thái như chó ạ. 유대인의 그 옷에 다윗의 별이라는 이 표시를 하게 돼 있습니다. Và họ bắt những người Do Thái phải đeo ngôi sao David ở trên người mình ạ. 예, 2차 세계대전 그 당시 그쯤이죠. Đây là cái hình ảnh của Thế chiến thứ hai ngày đó ạ. 유대인이 사는 지역이 따로 있었고요. Lúc đó người ta biệt lập một cái khu riêng cho những người Do Thái sinh sống ạ. 히틀러가 전쟁을 일으키면서 Lúc đó Hitler đã khơi mào cuộc chiến tranh ạ. 유대인들을 완전히 말살하기로 그렇게 마음 먹습니다. Và ông đã quyết tâm là sẽ tận diệt toàn bộ người Do Thái ạ. 유대인들을 굉장히 미워했어요. Lúc đó họ rất căm thù người Do Thái ạ. 자, 이 나치가 이렇게 이야기합니다. Pháp xít Đức ạ, có nói như thế này ạ. 유대인은 세계 적이요, Người Do Thái là kẻ thù của thế giới, 문화의 파괴자이며 là kẻ hủy hoại văn hóa, 인류의 기생충이고 là ký sinh trùng của nhân loại 혼돈의 자식이며 và là con cái của ma quỷ, 악마의 화신이고 là hiện thân của ma quỷ, 부패의 효소이자 là nguồn gốc của sự bại hoại, 인류를 멸망시킬 탈선 악마이다. là ác quỷ quyết tâm dẫn nhân loại đến sự diệt vong. 완전히 사람으로 인정 안 한 거예요. Tức là gần như là họ không xem người Do Thái là con người ạ. 그리고 유대인들이 갖고 있는 재산을 몰수하고 다 쫓아냈습니다. Và họ chiếm lấy những cái tài sản của người Do Thái rồi đuổi người Do Thái đi ạ. 그리고 나중에는 Rồi sau này ạ, 유대인들을 이제 다 모아가지고요 họ gom tất cả những người Do Thái lại, 학살했어요. 학살. đưa đến trại tập trung và thảm sát ạ. 유대인의 피가 25% 이상 섞인 사람들. Chỉ cần những người nào mà có trong mình dòng máu của Do Thái 25% thôi ạ. 할아버지가 유대인이다. Tức là chỉ cần ông của người này là người Do Thái, 그럼 잡아갑니다. vậy thì người này cũng bị bắt đi ạ. 그리고 막 코도 재고 Rồi họ đo cả mũi ạ. 다 이렇게 그 인종 구분을 해가지고 Và phân biệt chủng tộc ạ. 잡아갔어요. Rồi bắt đi ạ.
그래서 이런 열차를 태워서 Họ đưa những người Do Thái lên những chuyến tàu như thế này à? 곳곳에 수용소를 세웁니다. Rồi lập nhiều khu trại tập trung ở nhiều nơi à? 예, 그쪽으로 이제 수용소로 다 데려가는 Rồi 거예요. sau đó dẫn những người Do Thái này về những khu trại tập trung này à? 이게 80년 전 이야기예요. Đây là câu chuyện của 80 năm trước thôi đấy à? 예. 유대인들 생활 이렇게 했습니다. Đời sống của những người Do Thái ở trong những trại tập trung là như thế này à? 이 아이들 좀 보세요. Mọi người hãy nhìn những đứa trẻ ở đây xem ạ. 너무 Rất 불쌍하잖아요. tội nghiệp đáng thương đúng không ạ? 보통 이 수용소에 들어가면 3개월 정도 살고 죽는답니다. Thường thì những người mà đưa vào trại tập trung này chỉ sống được khoảng 3 tháng rồi chết à? 하루 종일 일을 시킵니다. Người ta sẽ bắt những người ở trong này làm việc nguyên ngày à? 그리고 먹는 것은요, Rồi cái ăn à? 예, 제대로 된 밥이 아니에요. Nó không phải là một cái miếng ăn hẳn hoi à? 이런 톱밥이 섞여 있는 그런 밀가루, Nó là những cái bột mì mà có trộn lẫn với mùn cưa. 또 상한 음식을 Rồi 주었습니다. thậm chí là bị cho những cái đồ đã bị hư hỏng rồi ạ. 이 역사를 홀로코스트라고 그러는데, Lịch sử này được đặt với cái tên là Holocaust à? 예, 홀로코스트라는 뜻은요, Holocaust có nghĩa là gì ạ? 태워서 없앤다는 Có 뜻이에요. nghĩa là đốt cháy hết à? 신명기 28장 Chúng ta cùng 보겠습니다. quay lại 신명기 sách Phục truyền 28장. Luật Lệ Ký đoạn 28 ạ. 신명기 28장 Chúng ta cùng quay lại Phục truyền Luật Lệ Ký đoạn 28. (28절입니다) Câu 28 ạ. 여호와께서 또 너를 미침과 눈멈과 경심증으로 치시리니 Ngài cũng làm cho anh em bị điên khùng, mù lòa và lảng trí. 경심증은 심장병이에요. 심장병. Ờ, đấy. 심장병을 말하는 겁니다. Nói chung ở trong này là đang chỉ về bệnh tim ạ. 너무 스트레스를 많이 받으면 Nếu như mà bị stress quá nhiều ạ, bị căng thẳng quá nhiều ạ, 정말 정신이 나갈 수 있어요. thì khiến cho mình là mất tinh thần và giống như là bị điên khùng luôn ạ. 너무 스트레스 많이 받으면 심장이 약해집니다. Nếu như mà bị stress quá nhiều ạ, thì tim sẽ trở nên yếu ạ. 34절 Câu 34 ạ. 이러므로 내 눈이 보이는 일로 인하여 내가 미치리라. Và những điều trông thấy sẽ khiến anh em phát điên. 자, 이 사람 좀 보세요. Mình nhìn người này ở đây xem ạ. 이 사람 표정 좀 보세요. Mình nhìn cái biểu cảm của người này xem ạ. 너무 무서운 표정 아닙니까? Chẳng phải là một cái biểu cảm rất là hoảng sợ hay sao ạ? 공포가 들어가 있어요. 공포. Ở trong cái ánh mắt này thể hiện cái nỗi hoảng sợ vô cùng lớn ạ. 예. 이 사람들이 왜 이렇게 끔찍한 일을 Tại vì 당했습니까? sao người này lại phải chịu một cái việc khủng khiếp như thế này ạ? 왜 그럴까요? Tại vì sao ạ? 예수님을 죽인 대가잖아요. Đó là giá trả cho việc giết Đức Chúa Giêsu ạ. 유대인은 언약이 돼 있는 민족이니까 Dân tộc Israel là một dân đã lập giao ước với Đức Chúa Trời ạ. 말씀대로 흥하고 말씀대로 망하는 Dân 민족이잖아요. tộc Israel là một dân sẽ được hưng theo như lời của Chúa và bị tiêu vong theo đúng như lời của Chúa ạ. 말씀대로 된 거예요. Tất cả những điều này nó xảy ra y như lời của Chúa đã phán ạ. 아우슈비츠라고 하는 수용소는 Ở trại tập trung Auschwitz ạ. 그 중에 아주 큰 수용소입니다. 유대인들을 많이 죽였습니다. Đây là một trong những trại tập trung lớn nhất thời điểm đó và đã giết rất nhiều người Do Thái ạ. 한 번 들어가면 못 나와요. Một khi những người Do Thái đã vào đây thì không có đi ra được nữa. 이중 철조망이 세워져 있고 Tại vì họ lập những cái hàng rào sắt có điện ở trên đó rất là nghiêm ngặt ạ. 3000볼트의 전기가 흐릅니다. Ở trên đó có cho chạy một dòng điện 3000V ạ. 도망가다가 죽으면 그대로 걸어놔요. Có người nào mà chạy trốn ở trên này mà chết ở trên đó thì họ để nguyên cái xác ở trên đấy ạ. 이렇게 많은 사람들을 모아놓고요. Họ gom rất nhiều người Do Thái lại như thế này ạ. 바로 죽일 사람 Họ sẽ phân chia ra làm hai loại, một loại là người giết luôn ạ. 아니면 일을 시키다가 죽일 사람 Loại còn lại là để làm việc rồi sau đó để chết ạ. 구분합니다. Họ phân ra hai loại ạ. 특이한 것은 Một điều đặc biệt ở đây ạ. 내 의복을 벗기고 내 장식품을 빼앗고 내 몸을 벌거벗겨 버려두며라고 했죠? Kinh Thánh có tiên tri về việc khi mà những người Israel bị giết ạ, thì họ sẽ bị lột quần áo, lột đồ trang sức và sẽ bị trần truồng lõa lồ ạ. 옷을 벗겨서 죽였다는 거예요. Lột quần áo ra rồi mới giết ạ. 에스겔은 지금부터 2600년 전 기록입니다. Sách Kinh Thánh Ê-xê-chiên này được ghi chép cách đây 2600 năm trước ạ. 근데 이 말씀대로 Nhưng mà đúng theo như lời Kinh Thánh này đã phán ạ. 모든 장식품을 다 Tất 빼앗고 cả mọi cái đồ trang sức ở trên người Do Thái đều bị lột hết ra. 이게 유대인 학살 기념관에 가면 다 남아 있습니다. Tất cả những cái vật dụng này đều đã được bảo quản ở trong cái viện bảo tàng kỷ niệm chiến tranh người Do Thái ạ. 장식품을 다 빼앗았어요. Tất cả những cái đồ dùng vật dụng của họ đều đã bị cướp lấy ạ. 머리털도 다 깎이고요. Đầu tóc của họ bị cạo sạch ạ.
벌거벗겨 Họ bị trần truồng lõa lồ à? 버려두며 Rồi bị 버려두며. vứt dạo dặt ở trên đường à? 자 여기 대머리가 숱한 머리털을 대신하고 Ở trong sách Kinh Thánh Ê-sai này có nói là đầu hói thay vì tóc quăn ạ. 예, 머리털 다 깎았다는 겁니다. Tức là trên thực tế tất cả mọi đầu tóc của người Do Thái đã bị cạo sạch à? 그리고 자자한 흔적이 고운 얼굴을 대신할 것이며 했죠? Rồi Kinh Thánh còn có câu tiên tri rằng vết sắc nung thay vì sắc đẹp à? 유대인 40만 명을 생체 실험용으로 살해했다. 400.000 người Do Thái bị giết để làm thí nghiệm sống à? 독일 사람들이요 유대인 포로를 데리고 나쁜 짓을 많이 했습니다. Những người Đức ạ, Pháp xít Đức đã đem theo những người Do Thái và họ đã làm rất nhiều chuyện xấu trên những người Do Thái à? 살아있는 사람을 대상으로 의학적인 연구를 했어요. Họ lấy những người còn đang sống để làm thí nghiệm về y học à? 그래서 이 멀쩡한 사람의 몸에 바이러스를 세균을 집어넣는 겁니다. Họ thả những con virus vào trong cơ thể của người còn đang sống bình thường à? 며칠 만에 썩는지 조사해요. Rồi quan sát xem mấy ngày sau nó mới bắt đầu bị tiêm nhiễm và bị thối rữa à? 그리고 어떻게 하면은 빨리 치료하는지를 그걸 조사하는 Rồi 거예요. sau đó là bắt đầu nghiên cứu xem làm thế nào để chữa nhanh được à? 썩어가는 것을 조사하고 있는 거예요. Họ đang quan sát xem là bị thối rữa như thế nào à? 살아있는 사람의 심장을 열어보고 Họ thậm chí mổ tim của người còn đang sống à? 뇌를 열어보고 Mở não của người còn đang sống à? 뇌를 눌러보고 Để chọc thử vào não 어떤 반응이 있는지 xem là 연구합니다. cái cơ thể của người này sẽ có cái phản ứng như thế nào à? 지금 그 생체 실험했던 그 공간이요 지금 독일에 그대로 남아 있어요. Và cái không gian thí nghiệm người sống đó vẫn còn y nguyên lại ở trên Đức à? 폴란드, Ở Phần 독일 Lan, ở Đức à? 다 남아 있습니다. Vẫn còn đang giữ nguyên à? 네. 너무 끔찍하지 않습니까? Chẳng phải nó rất là khủng khiếp hay sao 여기에 à? 사람을 눕혀놓고 Người ta đặt người sống ở trên này à? 막 찢어 Rồi sau đó chọc rạch cắt ra. 그리고 아이들의 눈에다가요 이렇게 화학 물질을 넣었대요. Rồi sau đó là họ thậm chí còn họ thả cái hóa chất vào trong mắt của những đứa trẻ à? 네. 그 독일 사람들은 눈이 파란색이잖아요. Mắt của những người Đức có màu xanh đúng ạ? Màu xanh đặc trưng ạ. 그러니까 히틀러가 게르만족이거든요. 게르만족. Hitler là người dân tộc 그 독일 민족이 우월하다. ý là ông muốn khẳng định rằng cái dân tộc này là một dân tộc vượt 그래서 trội ạ. 다 독일 사람처럼 만들려고 한 거예요. Nên là muốn tạo tất cả mọi người trở thành người giống như người Đức ạ. 아이들을 이 눈에다가 Nên là họ thả hóa chất vào mắt của những đứa trẻ. 파란색 그런 화학 성분을 집어넣고 Bỏ cái hóa chất hóa học vào trong mắt của những đứa trẻ 눈색을 바꿀 수 있는 걸 연구한 거예요. để nghiên cứu cái cách làm thế nào để có thể thay đổi được cái con người mắt ạ. 별짓을 다 했어요. Họ làm đủ kiểu à. 네. 그래서 독일 의학이 발달한 겁니다. Bởi vậy nên y học thuốc của Đức ạ rất là phát triển ạ. 네. 여기 파이자라고 하는 회사도 있죠. Ở đây có một công ty là Pfizer đúng không ạ? 네. 우리 백신도 받았죠. Chúng ta đã tiêm hoặc vaccine rồi đúng không ạ? 네, 이게 다 독일 기업입니다. Đều là những cái xí nghiệp của Đức đấy ạ. 네, 제약 회사입니다. Là 제약. những cái công ty dược phẩm ạ. 그리고 사람의 몸을 짜가지고 기름으로 비누도 만들고. Rồi họ còn ép mỡ người để tạo ra những cái xà phòng làm từ mỡ người ạ. 이제 더 많은 사람들을 죽이기 위해서 Và để có thể giết được nhiều người hơn nữa, 독가스를 살포합니다. họ đã sử dụng cái chất độc ạ. 예. khí ga độc ạ. 사람들한테 샤워하러 가자고 속여서 Họ lừa những người Do Thái rằng cho họ đi tắm à. 이 가스실 하나당 하루에 12,000명씩 죽였대요. Và mỗi cái phòng khí ga độc này có thể giết được khoảng 12.000 người ạ. 그 이제 아우슈비츠는 가스실이 5개 있었답니다. Và ở trong cái trại tập trung Auschwitz tính riêng ở đây thôi đã có 5 cái phòng khí ga độc ạ. 하루에 6만 명을 죽인 Tức 거예요. là mỗi ngày họ có thể giết được 60.000 người ạ. 이 마지막에 전쟁 마지막에 Vào trong cái thời điểm cuối cùng của chiến 이 tranh ạ. 가스실입니다. Đây là phòng khí ga độc ạ. 사람들이 너무 괴로워서 Tại vì người ta quá đau đớn ạ. 벽을 손톱으로 Trong 긁었어요. lúc cùng quẫn ạ, người ta đã liên tục cào vào trong tường ạ. 그게 지금 다 남아 Và 있습니다. tất cả 흔적이. những cái vết tích đó bây giờ vẫn còn để lại ạ. 시체가 짐짝처럼 실어져 있죠. Thi thể được chất chồng lên đúng không ạ? 성경에 보면은 Nhìn ở trong sách Kinh Thánh ạ. 그 남은 자를 불사르며라고 했잖아요. Trong sách Kinh Thánh đã tiên tri rằng những kẻ sót lại trong ngươi sẽ bị lửa thiêu nuốt ạ. 거기에 소각장이 있었거든요. Ở tại trại tập trung đó thì có những cái nhà hỏa thiêu ạ. 하루에 2,000구 이상 태웠답니다. Mỗi ngày ạ, trung bình thì họ hỏa thiêu khoảng 2.000 xác ạ. 소각장이. Đây là những nhà hỏa thiêu ạ. Ở đó ạ. 내 시체가 공중의 새와 땅 짐승들의 밥이 될 것이나 그것들을
쫓아줄 자가 없을 것이며 Xác chết của anh em sẽ làm thức ăn cho chim trời và thú vật trên đất mà chẳng ai xua đuổi chúng đi. 전쟁이 딱 끝나고 나서 Ngay sau khi chiến tranh kết thúc 연합군이 이 지역에 들어갔거든요. quân đồng minh đã đi vào trong khu vực này 예, 미국하고 연합군이. Quân đồng minh với Mỹ 근데 시체가 다 널브러져 있는 거예요. Lúc đó họ thấy xác chết được rải khắp ở trên đất 예, 짐승이 시체를 뜯어먹고 있습니다. Và lúc đó các loài động vật đang xé xác của người ăn 말씀대로 됐죠? Và mọi thứ nó đúng xảy ra như lời Kinh Thánh đúng 그것들을 쫓아줄 자가 없을 것이며. Ở đây có nói rằng là chim trời và thú vật trên đất sẽ rỉa xác chết mà không có ai xua đuổi chúng đi 자, 이 사람 보세요. Hãy nhìn vào người này mà xem 자, 마치 Nó giống như 십자가에 달리신 예수님의 모습을 보는 것 같습니다. Nó chẳng phải là giống như hình ảnh Đức Chúa Giêsu bị treo ở trên thập tự giá hay sao 그 피를 우리와 우리 자손에게 Họ 돌릴지어다. đã nói rằng xin huyết của nó đổ trên chúng tôi và con cháu chúng tôi 그 피값이 다 돌아갔어. Và giá trả cho huyết đó đã đổ hết trên họ 맞죠? Đúng không 자, 그 당시에 찍은 필름을 좀 보도록 Chúng ta sẽ 하겠습니다. cùng xem cái thước phim được quay trực tiếp vào ngày đó 예, 이 영화랑 조금 이제 컬러는 영화고 흑백은 실제 필름입니다. Cái đoạn đầu là cái phim người ta làm lại, còn cái đoạn sau là phim tài liệu thực tế 한번 보시죠. Mọi người cùng xem 자리 꺼져. 여긴 우리 자리야. 어서 나가. Đây là thước phim thực tế Dachau. Sachsenhausen. Flossenburg. Bergen-Belsen. Mauthausen. Ravensbrück.
유대인이 2000년 동안 이렇게 망했습니다. Những người Do Thái đã bị tiêu vong như thế này trong vòng 2000 năm à. 어떤 시인은 이렇게 말했어요. 세상에 있는 모든 갈대가 펜이고 바다가 잉크라고 할지라도 유대인이 받은 환난을 다 기록할 수가 없대요. Đã có một nhà thơ nào đó nói rằng nếu như bầu trời là giấy và nước biển là mực thì không có thể nào mà ghi hết được những hoạn nạn mà những người Do Thái gặp phải à. 유대인들은 오래된 민족이거든요. Dân Do Thái là một dân tộc lâu đời à. 그런데 인구가요 1,800만 명밖에 안 돼요. Nhưng mà dân số của Do Thái chỉ có 18 triệu người thôi à. 계속 죽었거든요. Bởi vì họ liên tục bị giết à. 베트남도 인구가 보세요. Mình nhìn vào dân tộc Việt Nam xem ạ, có bao nhiêu dân số à? 1억 가까이 되잖아요. Khoảng là 100 triệu người đúng không ạ? 네, 한국도 5천만 명이 Ở Hàn 넘거든요. Quốc là khoảng hơn 50 triệu người à. 유대인은 더 오래된 민족인데 Những người Do Thái là một dân tộc lâu đời hơn chúng ta nhiều à. 계속 죽었거든요. Họ liên tục bị giết à. 자, 신명기 28장 보세요. Chúng ta cùng nhìn vào Phục Truyền Luật Lệ Ký đoạn 28 à. 46절입니다. Câu 46 à. 이 모든 저주가 너와 내 자손에게 영원히 있어서 표적과 감개가 되리라. Các lời nguyền rủa này sẽ mãi mãi là dấu hiệu và điềm báo cho anh em và dòng dõi anh em. 예. 이스라엘 민족은요. Dân tộc Israel à, 표적과 감개를 주고 있는 겁니다. đang cho chúng ta dấu hiệu và điềm báo à. 표적이라는 것은 Dấu hiệu à, 기적을 말하는 거예요. là 기적. nói về những kỳ tích à. 하나님을 믿게 하는 기적. Là những kỳ tích để có thể tin vào sự tồn tại của Đức 네. Chúa Trời à. 이런 민족이 없잖아요. Không có một dân tộc nào như thế này đúng không ạ? 말씀대로 이루어지는 민족이 있습니까? Có một dân tộc nào mà xảy ra mọi thứ theo như những gì đã được phán từ trước không ạ? 그런 민족이 없잖아요. Không có một dân tộc nào như này đúng không ạ? 전 세계로 흩어진 민족이 있어요. Có dân tộc nào bị phân tán ra khắp các nơi trên thế giới không ạ? 세상에 어떤 민족이 Không một dân tộc nào trên thế giới à? 전 세계로 흩어진 민족이 있습니까? Lại bị phân tán ra khắp các nơi trên thế giới à? 없어요. 그런 Không 역사가. có dân tộc nào, không có một lịch sử nào của 그런데 dân tộc nào như vậy à? 성경은 너희가 열방에 흩어질 것이요. Tuy nhiên trong sách Kinh Thánh đã nói anh em sẽ bị phân tán ra khắp các nơi à? 또 거기서 끝이 아니죠? Và không phải chỉ dừng lại ở đó à? 칼을 빼어 너희를 따르게 하리라. Và ta sẽ rút gươm ra truy đuổi các con. 가는 곳마다 Mỗi nơi 학살당했죠. họ đặt chân đến thì họ đều bị thảm sát à? 이게 80년 전밖에 안 돼요. Đây là 2차 câu chuyện 세계대전. của chỉ ở cách đây 80 năm trước thôi ạ, Thế chiến thứ hai ạ. 그렇죠? Đúng không ạ? 얼마 안 됐어요. Không được bao lâu đâu ạ, mới được cách đây bao 아주 mới thôi ạ. 최근까지도 Cho đến gần đây nhất thôi ạ. 학살당하는 역사라고요. Họ vẫn đã ở trong cái lịch sử của sự thảm sát ạ. 우리는 이 표적을 보고 하나님을 믿을 수가 있습니다. Khi mà nhìn vào những dấu hiệu này chúng ta có thể tin vào sự tồn tại của Đức Chúa Trời ạ. 그리고 감개가 되리라. 감개. Và dân Israel còn trở thành điềm báo ạ. 감개는 거울이라는 뜻이에요. Điềm báo có nghĩa là cái gương ạ. 이 이스라엘 민족의 역사를 보고 Tức là nhìn vào lịch sử của dân Israel 거울로 삼아서 교훈을 받으라는 thì 겁니다. chúng ta hãy xem đó như cái gương để chúng ta làm bài học cho mình ạ. 왜 이스라엘 민족이 이렇게 망했을까? Tại vì sao dân Israel lại bị tiêu vong như thế này? 죄 때문에 망한 겁니다. Đó 죄. là họ bị tiêu vong vì tội lỗi ạ. 그리고 예수님을 배척한 죄로 인해서 망한 겁니다. Và họ bị tiêu vong vì cái tội là bài trừ từ chối Đức Chúa Giêsu ạ. 자, 이것은 Và điều này ạ 지옥의 그림자예요. là hình bóng của địa ngục ạ. 예. 이스라엘 민족이 이렇게 끔찍하게 죽은 것은 Việc mà dân Israel chịu chết một cách khủng khiếp như thế này ạ, 하나님이 우리에게 지옥이 훨씬 더 끔찍하다는 것을 보여주시는 겁니다. để cho chúng ta thấy trước rằng địa ngục là một nơi còn khủng khiếp hơn như thế này rất rất nhiều ạ. 예. 이런 모습이 끔찍할까요? 지옥 가는 것이 끔찍할까요? Liệu rằng hình ảnh này là kinh khủng hay là hình ảnh của địa ngục còn kinh khủng hơn ạ? 예. 죽음으로 끝이 아닙니다. Chết không phải là hết đâu ạ. 예, 성경은 Sách Kinh Thánh ạ 심판이 있다고 đã 말씀하셨어요. nói rằng sẽ có sự phán xét sau khi chết đi ạ. 성경이 사실이라면 Nếu như sách Kinh Thánh là sự thật ạ, 예, 우리가 심판대 앞에 더 섭니다. thì chắc chắn chúng ta tất cả mọi người sau khi chết sẽ phải đứng trước tòa án phán xét ạ. 푸른 나무에도 이같이 하거든 마른 나무에는 어떻게 되리요? Kinh Thánh có câu ạ, vì nếu cây xanh mà người ta còn đối xử như thế thì cây khô sẽ ra sao? 성경에서 항상 푸른 나무는 이스라엘 백성이에요. Cây xanh ở trong Kinh Thánh là luôn nói về dân Israel ạ. 마른 나무는 Còn cây khô ạ 이방인을 가리키는 là 거예요. chỉ về dân ngoại ạ. 자, 이스라엘 민족, 하나님의 선택받은 민족도 Đến cả dân Israel là dân tuyển của Đức Chúa Trời. 불순종했을 때 이렇게 큰 형벌을 받았다면은 Khi mà họ không vâng phục, họ còn bị hình phạt lớn như thế này. 예, 이방인들은 어떻게 될까요? Nếu vậy thì dân ngoại, tức là những dân không phải dân Israel mà không vâng phục thì còn thế nào nữa ạ? 예, 푸른 나무도 잘 탄다면은 Nếu cây xanh mà còn dễ cháy ạ 마른 나무는 말할 것도 없습니다. thì cây khô khỏi phải nói rồi ạ. 그래서 이
이스라엘 민족의 모습을 보고 Tức là nhìn vào lịch sử của dân Israel, nhìn vào hình ảnh của Israel ạ. 우리가 하나님을 믿을 수 있고 교훈을 받을 수 Chúng 있습니다. ta có thể tin vào sự tồn tại của Đức Chúa Trời và chúng ta có thể lấy nó làm bài học ạ. 자, 에스겔 36장을 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Kinh Thánh Ê-xê-chiên đoạn 36 ạ. 자, 여기서 끝나면은 좀 재미가 없죠. Nếu như mà kết thúc ở đây thôi thì không thú vị gì đúng không ạ? 네. 에스겔 36장 Sách Ê-xê-chiên đoạn 36 ạ. 19절입니다. Câu 19 ạ. 그들을 그 행위대로 심판하여 각국에 흩으며 열방에 해쳤더니 Ta đã làm cho họ tan lạc trong các dân và họ đã bị phân tán trong nhiều nước. Ta đã phán xét họ theo đường lối và việc làm của họ. 그들이 이른바 그 열국에서 내 거룩한 이름이 그들로 인하여 더러워졌나니 Nơi nào mà họ đã đến trong các nước, họ đều phạm danh thánh ta, đến nỗi người ta nói về họ rằng đó là dân của Đức Giê-hô-va, nhưng họ phải bị đày khỏi đất của Ngài. 21절입니다. Câu 21. 그러나 이스라엘 족속이 들어간 그 열국에서 더럽힌 내 거룩한 이름을 내가 아꼈노라. Nhưng ta lo ngại cho danh thánh của ta mà nhà Israel đã phạm trong các dân tộc, là nơi họ đã đi đến. 열방에 흩어진다고 예언이 돼 있잖아요. Trong Kinh Thánh đã tiên tri rằng họ bị phân tán ra khắp các dân ạ. 그리고 그 말씀대로 열방에 흩어졌습니다. Và theo như lời Kinh Thánh đó, dân Israel đã bị phân tán ra khắp các dân ạ. 이스라엘이 완전히 멸망당했어요. Dân Israel đã hoàn toàn bị tiêu vong ạ. 그건 하나님의 말씀대로 된 거예요. Và mọi thứ đó nó đều được xảy ra theo lời phán của Đức Chúa Trời đã nói trước ạ. 그러니까 그 모습을 보면은 Và khi mà nhìn vào 사람들이 hình ảnh đó, người ta nói rằng 하나님을 믿어야 되잖아요. thì đáng nhẽ ra người ta phải tin vào Đức Chúa Trời đúng không ạ? 근데 반대로 생각한 거예요. Nhưng mà người ta lại nghĩ ngược lại ạ. 야, 하나님의 백성이 망하는 것을 보니까 Nhìn cái việc dân của Đức Chúa Trời mà bị tiêu vong thế kia 하나님이 없나 보다. thì chắc là không có Đức Chúa Trời đâu. 아니, 하나님이 없으면 저렇게 망할 수가 있겠어? Chứ nếu có Đức Chúa Trời thì làm sao mà dân Đức Chúa Trời bị tiêu vong thế kia được? 자녀가 밖에서 잘못하고 다니면 Nếu ví dụ con cái ở ngoài mà làm chuyện sai, chuyện xấu à, 누가 욕을 먹어요? thì ai ở nhà bị chửi à? 아버지가 Cha mẹ không làm gì ở nhà, 욕을 먹죠. bị chửi đúng không ạ? 하나님도 그런 거예요. Đức Chúa Trời cũng vậy à? 하나님의 백성, 이스라엘 백성이 잘못하니까요. Vì dân Israel là dân của Đức Chúa Trời làm việc sai à, 하나님의 이름이 더러워졌습니다. nên làm cho danh của Đức Chúa Trời bị ô uế à? 그래서 이 하나님의 영광을 다시 Bởi 회복시키신다. vậy nên Đức Chúa Trời quyết tâm là sẽ làm hồi phục danh của Đức Chúa Trời à? 어떻게 해요? Bằng cách nào à? 그 흩어졌던 민족을요 다시 불러요. Đức Chúa Trời kêu gọi lại từ cái dân mà bị phân tán khắp các nơi về lại một chỗ à? 24절입니다. Câu 24 ạ. 24절. Câu 24. 내가 너희를 열국 중에서 취하여 내고 열국 중에서 모아 데리고 고토에 들어가서 Ta sẽ thu lại các ngươi từ giữa các dân, nhóm các ngươi lại từ mọi nước và đem vào đất riêng của các ngươi. 예, 열방에 흩어진 게요 135년이에요. Cái việc mà dân Israel bị phân tán ra khắp các nơi trên thế giới là bắt đầu từ năm 135 sau công nguyên ạ. 그리고 1800년이 지나 1900년이 지났습니다. Và sau 1900 năm sau 어떻게 다시 모아요? thì làm thế nào mà sau 1900 năm họ có thể quay về đất của mình được ạ? 지금 그 이스라엘 땅은요 Đất của Israel bây giờ ạ, 1900년 동안 이방인들이 살고 있어요. đã có dân ngoại sống ở đó suốt 1900 năm ạ. 예, 아랍 사람들이 살고 있었어요. Những người Ả Rập đã sống ở trên đất đó ạ. 근데 어떻게 돌아와요? Thì làm sao mà quay về được ạ? Làm thế nào ạ? 다른 나라에서 Một quốc gia khác ạ, 100년, 500년, 1000년 이상 살았는데요. đã sống ở đó khoảng 500 năm, 1000 năm ở đấy rồi ạ. 그런데 이스라엘은 돌아왔습니다. Tuy nhiên, Israel đã quay trở về ạ. 자, 보세요. Chúng ta cùng xem ạ. 요것만 보고 마칠게요. Chúng ta sẽ thêm một cái này nữa thôi ạ. 에스겔서 우리가 읽었죠? Chúng ta đã vừa đọc nội dung ở trong sách Kinh Thánh Ê-xê-chiên đúng không ạ? 네. 에스겔서는 2600년 전에 기록이 된 겁니다. Sách Kinh 지금부터. Thánh Ê-xê-chiên đã được ghi chép cách đây 2600 năm trước ạ. 700년 후에 전 세계로 흩어졌어요. Họ đã được dân Israel đã bị phân tán ra khắp các nơi trên thế giới sau 700 năm đó ạ. 그리고 다시 돌아온다고 그랬죠? Rồi sau đó lại tiên tri rằng họ sẽ quay trở về đúng không ạ? 2600년 후에 그게 실제로 이루어집니다. Lời tiên tri này đã được ứng nghiệm sau 2600 năm ạ. 독립하기 그 1948년에 이스라엘이 독립했거든요. Israel đã tuyên bố độc lập vào năm 1948 ạ. 그 전에는 나라가 없었어요. Trước đó Israel không có quốc gia của mình ạ. 이 당시에 8만 명이 살았습니다. Thời điểm này chỉ có 80.000 người Do Thái sống ở trên đất Israel thôi ạ. 그것도 일부러 독립하기 위해서
이쪽으로 미리 이주를 한 거야. Mà cái này 독립하기 cũng là 위해서. cố tình họ di cư về đây để có thể vận động độc lập ạ. 60만 명이 Rồi sau đó 모였습니다. tăng lên là 600.000 người ạ. 그리고 독립한 이후에 Rồi sau khi mà tuyên bố độc lập ạ, 100만 명, đã có 1 triệu người sống ở đây ạ. 200만 명, Rồi 2 triệu người. 지금은 900만 명. Bây giờ là khoảng 9 triệu người ạ. 금방 1000만 명이 될 겁니다. Nhanh chóng sẽ lên con số là 10 triệu người thôi ạ. 이스라엘 인구예요. Dân số của Israel ạ, 900만 명이 넘었어요. bây giờ đã hơn 9 triệu người ạ. 남은 인구는 Và dân số Israel còn lại ở trên thế giới ạ, 전 세계 유대인들이 1,800만 명 정도 돼요. tổng số người Do Thái ở trên toàn cầu lại là 18 triệu người ạ. 절반이 돌아온 거예요. Bây giờ là một nửa đã quay trở về rồi ạ. 돌아오는 게 얼마나 어려워요. Cái việc mà quay trở về là điều khó như thế nào ạ? 얼마나 어려운지 아세요? Mọi người có biết cái việc quay trở về là cái điều khó đến mức nào không ạ? 이거 한번 보여드릴게요. Thầy sẽ lấy một cái ví dụ dễ hiểu ở đây ạ. 자, 베트남에서 미국으로 건너간 사람들이 있다고 보시죠. Ví dụ như ở đây có 2 ông bà đi di cư qua Mỹ ạ. 거기서 자녀를 낳았습니다. Rồi sau đó đẻ con ở Mỹ. 2세대예요. Đây là thế hệ thứ 2 ạ. 또 자녀를 낳았어요. Rồi lại sinh ra cháu nữa ạ. 그럼 3세대가 돼요. Đây là thế hệ thứ 3. 이 아이들은요, Rồi những đứa trẻ này ạ, 영어를 더 편하게 쓸 겁니다. nó sẽ sử dụng tiếng Anh thuận tiện hơn đúng không ạ? 그죠? đúng rồi. 친구들도 다 미국 사람. Bạn thì toàn người Mỹ ạ. 학교도 미국에서. Trường thì cũng ở Mỹ. 또 직장도 미국에서 잡았어요. Nơi làm việc thì cũng ở Mỹ ạ. 근데 갑자기 이제 할아버지가 Nhưng mà đột ngột ạ, tự dưng cụ ông ở đây nói ạ, 야, 우리 이제 베트남으로 돌아가자. thôi bây giờ nhà mình về Việt Nam đi các con. 그러면 Nếu vậy thì ạ, 돌아갈 수 있겠어요? liệu rằng con cháu có thể đi về không ạ? 베트남 말도 어려워요. Bây giờ con cháu không biết tiếng Việt ạ. 에? 비자도 없어. Visa thì cũng không có ạ. 오면은 직업은 어떻게 해요? Về thì công việc thế nào ạ? Tính thế nào ạ? 친구도 없어요. Bạn bè không có ạ. 아무것도 없는데 Không có một cái gì ạ. 돌아오는 게 Cái việc quay 어렵다니까요. trở về là điều rất khó ạ. 수십 년만 지나도 돌아오는 것은 어려워져요. Mới chỉ mấy chục năm thôi, việc quay trở về đã khó rồi ạ. 그런데 어떻게 돌아와요? Làm sao mà quay về được ạ? 이스라엘 사람들은 1800년 만에 돌아왔어요. Mà trong khi đó, những người Israel đã không sống ở quốc gia mình suốt 1.800 năm, nhưng bây giờ họ lại quay trở về trên đất của mình ạ. 지금도 계속 돌아오라고 합니다. Và bây giờ nhà nước liên tục vận động là họ quay trở về ạ. 전 세계 유대인들이여 những người 이스라엘로 돌아오라. người Do Thái ở trên toàn thế giới hãy quay trở về Israel. 제일 말 안 듣는 유대인들이 미국 유대인들. Những người Do Thái không nghe lời nhất là những người Do Thái ở Mỹ ạ. 왜? 거기서 먹고 사는 게 좋거든요. Tại vì sao ạ? Cái điều kiện sống của họ đang tốt ở đấy ạ. 안 돌아옵니다. Nên họ không chịu quay về ạ. 근데 결국에는 돌아오게 돼 Nhưng 있어요. rồi cuối cùng tất cả những người đó cũng sẽ phải quay trở về ạ. 하나님은 이렇게 말씀하시죠? Đức Chúa Trời đã phán như thế này ở trong Kinh Thánh ạ. 그 한 사람도 이방에 남기지 아니하리니. Tất cả họ sẽ quay trở về, chẳng để sót một ai. 다 돌아온다는 거예요. Tất cả sẽ quay trở về ạ. 여러분 성경을 믿기 싫으신 분도 계시죠? Ở đây chắc cũng có những vị không muốn tin Kinh Thánh đúng không ạ? 그러면요. Nếu vậy thì ạ, 하루에 한 번씩 mỗi ngày 이스라엘 인구를 조사해 보세요. mình hãy lên mạng và tìm kiếm cái dân số của dân Israel nha. 그래서 진짜로 막 돌아가면은 Để nếu như mà thực sự mà họ thực sự quay trở về ạ, 그럼 믿기 싫어도 믿어야 돼요. thì không tin, mọi người không muốn tin, mọi người cũng phải tin ạ. 예. 성경은 사실입니다. Sách Kinh Thánh là sự thật ạ. 반드시 이대로 될 거예요. Nhất định mọi việc sẽ xảy ra y như thế này ạ. 우크라이나에 유대인들이 많이 살거든요. Ở Ukraine cũng đã có nhiều người Do Thái sinh sống ạ. 안 돌아가잖아요. Vốn dĩ là họ không định quay về ạ. 그러니까 거기 전쟁이 일어났잖아요. Nhưng mà ở đó đã xảy ra chiến tranh ạ. 예. 원래는 많은 유대인들이 돌아올 생각이 없었습니다. Như người này đã chia sẻ là nhiều người mà tôi biết cũng không có ý định quay trở về Israel. 근데 전쟁 났는데 어떻게 해요? Nhưng mà vì chiến tranh xảy ra nên là thế nào ạ? 러시아, 우크라이나 유대인, 이스라엘 이민 5배 급증했다. Số người Do Thái ở Nga và Ukraine nhập cư vào Israel tăng vọt gấp 5 lần. 예. 앞으로 더 많이 돌아갈 Và sau 겁니다. này ạ, cái con số quay trở về nó sẽ còn nhiều hơn nữa ạ. 그런데 이 돌아가는 것은요. Tuy nhiên cái việc mà họ quay trở về ạ, 자, 현 이스라엘 보면 곧 예수 재림이 확신하다. nếu nhìn Israel hiện tại thì chắc chắn được rằng sự tái lâm của Chúa Giêsu sắp đến. 예. 이 신명기 4장에 보면은 Anh nhớ ở trong Phục truyền Luật Lệ Ký đoạn 4 ạ, 끝날에 돌아온다 그랬거든요. ở đây có nói là họ sẽ quay trở về trong những ngày cuối cùng ạ. 환란을 당하다가 sau khi 유대인들이죠. mà gặp hoạn nạn, tức là dân Do Thái đấy ạ, 마지막 시대에 돌아온다. họ sẽ quay trở về vào trong những ngày cuối cùng ạ. 예. 그래서 학자들은 이렇게 말해요. Và vậy nên các nhà học giả về Kinh Thánh có nói như thế này: 예루살렘의 유대인에게 돌아온 것은 중요한 예언의 성취다. việc dân Do Thái trở về Jerusalem là sự ứng nghiệm của lời tiên tri quan trọng. 이것은 주님이 다시 오시는 마지막 때의 징조이죠. Đây là một dấu hiệu của ngày tận thế và sự tái lâm của Chúa Giêsu. 자, 여기가요. Đây ạ, 이스라엘 정부 홈페이지예요. đây là trang page
chính thức của chính phủ Israel ạ. 예, 여기는 이렇게 쓰여져 있어요. Và ở trên này có ghi như thế này ạ. 유대인들은 마지막 때에 이스라엘로 돌아온다. Người Do Thái sẽ trở về Israel vào thời kỳ cuối cùng. 왜냐면 성경에 그렇게 쓰여져 있기 Bởi vì 때문에 trong Kinh Thánh đã ghi như vậy ạ. 유대인들은 성경 그대로 Và 믿잖아요. những người Do Thái thì họ tin y như những gì Kinh Thánh đã viết ạ. 그대로 이루어질 겁니다. Mọi chuyện nó sẽ xảy ra y như những gì Kinh Thánh đã ghi chép ạ. 여러분 내일은요. Thưa mọi người, ngày mai ạ, 이제 이 이스라엘이 돌아오고 끝나는 게 아니에요. cái việc mà Israel quay trở về nó không phải chỉ kết thúc ở đó ạ. 1800년 만에 돌아왔으니까 Bởi vì Israel đã quay trở về quốc gia của mình sau 1800 năm ạ. 그 자리에 누가 있었어요? Ở cái vị trí của đất Israel ngày nay lúc đó là ai sinh sống ạ? 아랍 사람들이 살고 Là những người 있었잖아요. Ả Rập sinh sống đúng không ạ? 그러니까 바로 다음 날 전쟁이 Và 일어나요. vậy nên ngay sau ngày tuyên bố độc lập thì họ đã xảy ra chiến tranh ạ. 예. 근데 이스라엘이 다 이겼죠. Nhưng mà trong tất cả những cuộc chiến tranh Trung Đông đó, Israel đều giành chiến thắng ạ. 지금은 이스라엘이 완전히 회복이 Và 됐습니다. bây giờ Israel đã hoàn toàn được hồi phục ạ. 군사적으로, Về mặt quân sự, 경제적으로, về mặt kinh tế, 정치적으로 về mặt chính trị, 모든 것이 다 회복이 tất 됐어. cả mọi mặt Israel đều đã được hồi phục ạ. 내가 너를 모든 민족 중에 뛰어나게 할 것이야. Ta sẽ làm cho con trở nên trội vượt hơn mọi dân tộc. 예. 이제 완전히 밑바닥에 가게 하셨다가 Đức Chúa Trời làm cho dân Israel đi xuống tận đáy, 완전히 세계 최고의 국가로 올려주셨어요. rồi Ngài lại hồi phục cho Israel lên đứng đầu thế giới ạ. 그렇게 되기가 쉽습니까? Làm như thế có dễ không ạ? 이건 기적이에요. Cái này là kỳ tích đấy ạ. 말도 안 되죠. Cái này là một điều rất khó tin và khó thể 너희 làm ạ. 우상들은 소송을 일으키라 이랬습니다. Trong câu Kinh Thánh này đã nói, hãy trình bày vụ kiện của các ngươi ạ. 너희는 확실한 증거를 보이라. Hãy đưa ra lý lẽ của các ngươi. 확실한 증거 중에 역사도 있고 Một trong những lý lẽ, chứng cứ cụ thể đó là lịch sử, 예언도 cũng 있었고, có lời tiên tri ạ. 그죠? Đúng ạ. 그리고 복과 화를 내리라 그랬잖아요. Và nếu như là thần thực sự phải ban phước và giáng họa ạ. 한 민족이 완전히 망할 정도로 큰 화를 내려보라. Hãy thử giáng họa đến mức mà làm cho một dân tộc gần như là tiêu vong đi. 반대로 Ngược lại, 완전히 망한 민족이 완전히 회복되는 그런 복을 한번 내려봐라. hãy thử ban phước làm cho một dân tộc hoàn toàn bị tiêu vong như vậy được đứng đầu thế giới đi. 그죠? Đúng ạ. Đã là thần thì phải làm được như vậy ạ. 신이라면 그렇게 할 수 있잖아요. Nếu như đã là thần thì phải có tư cách làm được như vậy ạ. 하나님이 그렇게 하셨어요. Đức Chúa Trời đã làm như vậy để minh chứng ạ. 하나님 계신 거예요. Có Đức Chúa Trời tồn tại ạ. 그죠? Đúng ạ. 자, 내일은요. Và ngày mai ạ, 우리 시대에 이스라엘이 어떻게 회복됐는지 성경 말씀을 근거해서 그대로 이루어졌다는 걸 좀 말씀드리고요. thầy sẽ chia sẻ cho mọi người Israel đã được hồi phục như thế nào căn cứ theo thách Kinh Thánh ạ. 그리고 마지막 때에 일어날 일이 자세히 예언돼 있습니다. 성경에. Và ở trong sách Kinh Thánh có tiên tri một cách cụ thể về những chuyện sẽ xảy ra ở thời kỳ cuối cùng ạ. 예, 우리 시대에 그대로 이루어지고 Và 있어요. tất cả mọi thứ đó nó đang xảy ra y nguyên như vậy ở trong thời đại của chúng ta bây giờ ạ. 내일은 ngày 미래에 mai ạ. 대한 이야기, 예언에 대한 말씀을 Là những 찾아볼게요. lời xảy ra ở trong tương lai, tức là những lời tiên tri ạ. 예, 내일 꼭 오셔야 돼요. Ngày mai nhất định mọi người phải đến nhá. 내일 안 오시면 안 됩니다. Ngày mai mà mọi người không đến là không được đâu ạ. 뚜원 아저씨 꼭 오세요. Chú Tuấn ngày mai nhất định phải đến nha chú Tuấn. 기도하고 Chúng ta 마치겠습니다. cùng cầu nguyện kết thúc ạ. 살아계신 아버지 하나님 Chúng con 감사드립니다. xin dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là đấng hàng sống. 성경의 말씀을 통해서 저희들에게 믿을 수 있는 증거들 주신 것 Chúng con cảm 감사드립니다. tạ ơn Chúa vì Ngài đã ban cho chúng con những chứng cứ đáng tin thông qua sách Kinh Thánh. 또 내일 예언의 말씀을 통해서 또 하나님을 믿을 수 있도록 Vậy xin Chúa 도와주시옵소서. Ngài giúp đỡ để cho chúng con có thể tin vào sự tồn tại của Đức Chúa Trời thông qua những lời tiên tri sẽ được học vào ngày mai. 예수님 이름으로 Chúng con thành kính cầu nguyện 기도드렸습니다. nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen.